Kính chào đại chúng. Kính chúc đại chúng luôn thật nhiều năng lượng bình an và trái tim luôn tràn đầy tình yêu thương. Sau khi Đức Phật thành đạo thì Đức Phật rất là mong muốn được chia sẻ với tất cả mọi người một cái thấy rất là mới từ sự giác ngộ của Ngài. Đó là chúng ta sở dĩ khổ sở là tại vì chúng ta tin chúng ta là một cái ngã riêng biệt, một cái tôi riêng biệt. Và tất cả những cái phản ứng chống trả, tự vệ hay là những cái mong cầu, tìm kiếm, đòi hỏi cũng để phục vụ cho một cái bản ngã mà chúng ta tin tưởng như vậy. Khoa học ở giữa thế kỷ thứ 19 thì đã bắt đầu tin là không có một cái gì riêng biệt cả. Kể cả một hạt điện tử bé tí ti cũng phải liên kết với nhau để thành lập. Tức là không có cái gọi là độc lập. Độc lập mang một cái nghĩa tương đối thì được. Còn trong ý nghĩa chiều sâu của tuyệt đối đó thì không có cái gì đứng riêng một mình để thành lập được cả. Nói đúng hơn là phải liên kết để thành lập. Liên lập thì đúng hơn. Cũng giống như là chúng ta muốn tồn tại thì chúng ta phải liên kết với vô số điều kiện khác. Một đóa hoa mà muốn tồn tại thì cũng phải liên kết với vô số điều kiện khác. Ví dụ hoa thì phải có ánh nắng mặt trời, phải có gió, phải có mưa, phải có nước, phải có phân bón, phải có đất và vô số yếu tố khác hợp lại mới có thể giúp cho hoa tồn tại được. Chúng ta cũng vậy. Chúng ta cũng phải nhờ những điều kiện tương tự trên như hoa, mà thậm chí chúng ta còn phải nương tựa vào những yếu tố khác đặc biệt hơn nữa. Đó là tình cảm con người, gia đình, xã hội, một nền kinh tế, chính trị, văn hóa và kể cả tôn giáo vững vàng thì chúng ta mới có thể yên ổn được. Nếu bất kỳ một yếu tố nào có liên kết với chúng ta mà bất ổn thì chúng ta cũng sẽ bất ổn. Vậy cho nên suốt thời gian Đức Phật thuyết pháp, Ngài cố gắng nói cho chúng ta biết rằng chúng ta là một hợp thể vô ngã. Chúng ta không có một cái ngã riêng biệt đâu. Dĩ nhiên là Đức Phật cũng đã cố gắng hiến tặng cho chúng ta rất nhiều phương pháp thực tập để chúng ta thấy được điều đó, chứ không phải là tự nhiên mà có thể thấy được, hay là cố gắng thấy là có thể thấy được. Nhưng mà Đức Phật muốn chúng ta mỗi ngày đi về cái hướng đó, hướng của vô ngã, hướng của sự thật, của chân lý. Một cá thể đang vận hành cùng với vô số cá thể khác trong trời đất, trong vũ trụ. Đức Phật muốn chúng ta thấy được cái sự liên kết thành lập như thế nào để chúng ta đặt mình đúng vị trí. Chúng ta hiểu được tính tương tác, tương tức, để rồi chúng ta có trách nhiệm bổn phận với nhau. Phải nâng đỡ, bảo vệ các cá thể xung quanh, phải yêu thương, phải tôn trọng các cá thể xung quanh. Chúng ta đã biết là vì chúng ta hiểu lầm chúng ta là một cái cá thể riêng biệt, cho nên chúng ta tìm mọi sự thuận lợi để vun vén cho cái tôi riêng biệt của mình, và cố nhiên là đẩy ra những điều kiện bất lợi cho người khác. Và nếu ai dám coi thường, khinh khi, chê bai, chỉ trích, xúc phạm, tấn công vào cái ngã này thì chúng ta sẽ ăn thua đủ. Và chúng ta gọi đó là phản ứng tự vệ. Và chúng ta cố gắng tìm cầu mọi điều kiện thuận lợi nhất, tối ưu nhất, đặc biệt nhất để cái ngã nó được thụ hưởng ở một cái mức cao nhất có thể. Và
và chúng ta nghĩ rằng như vậy là hạnh phúc. Nhưng mà thử nghĩ là sáng mai thức dậy, những người thân yêu của chúng ta biến đâu mất hết. Bạn bè cũng biến mất hết. Những người đồng nghiệp cũng biến mất hết. Cộng đồng cũng biến mất hết. Rồi xã hội loài người cũng biến mất hết. Thì chúng ta có thể sống sót được không? Được, nhưng mà chắc được vài ngày. Thiếu tình người, thiếu tình thương, thiếu sự quan tâm, thiếu sự nhắc nhở, và thậm chí là thiếu sự va chạm cũng không thể sống được. Rồi ai khen mình, ai ngưỡng mộ mình, ai lé mắt nhìn mình. Tại vì nhiều khi mình bận rộn cả đời là chỉ để được khen thôi mà, chỉ để được công nhận thôi. Mà nếu cộng đồng đó không còn có mặt ở đây nữa, cộng đồng đó vì một lý do gì đó đã đi hết, thì sự nỗ lực của chúng ta là để làm gì? Có thể có hạnh phúc được không? Đó là chưa nói khi mà chúng ta dịch chuyển sang định cư ở một cộng đồng khác. Ở nơi đó tâm thức cộng đồng ở một trình độ khác. Người ta thấy những cái giá trị mà chúng ta đang có chẳng là gì cả. Trình độ chúng ta đang có chẳng là gì cả. Những thành tựu mà chúng ta đạt được chẳng là gì cả. Chúng ta muốn có một ánh mắt nhìn ngưỡng mộ cũng không ra, một lời khen cũng không có. Tôi nói thiệt với quý vị là khi cái cuốn sách Hiểu về trái tim ra đời á, lúc đó tu tập cũng khá khá rồi á. Nhưng mà tôi vẫn tự nhắc nhở mình là cái sự thành công của cuốn sách đó, tức là được rất nhiều bạn trẻ trong nước đón nhận, nó có thể ảnh hưởng tới cái công phu tu tập của mình. Có thể là cái tôi của mình sẽ phát triển, bản ngã mình sẽ phát triển. Cho nên là lật đật cuốn gói đi vào rừng ở. Mặc dầu là ở trong thâm sâu tôi vẫn tự nhắc nhở rằng là, luôn tự nhắc nhở, đây không phải là tác phẩm của riêng mình. Đây là tài sản của nhiều bậc thầy tâm linh, của tổ tiên, của truyền thống văn hóa Việt Nam. Mình vay mượn nhiều thứ ở trong đó lắm. Mình nương nhờ nhiều thứ trong đó, mình mới có được những cái thấy, có những cái kinh nghiệm sống như vậy. Và kể cả mình viết cuốn sách, mình cũng phải nhờ có trà, có bánh, có mây, có gió, có hoa, có lá, có thực phẩm, có bao nhiêu người vây quanh mình, yểm trợ mình, tin tưởng mình, thì mình mới viết ra được như vậy. Cho nên nó nhất định không phải là tác phẩm của riêng mình. Nếu không phải tác phẩm của riêng mình thì mình đề minh niệm chi? Sao không đề tác phẩm vô danh đi? Thì nói như vậy cũng không được. Tại vì chúng ta đang sống trong một thế giới tương đối, chúng ta phải chịu trách nhiệm cho những cái sản phẩm của mình. Thì khi ghi cái tên minh niệm ra là để đối phó, là để đáp ứng cái nhu cầu của xã hội. Nhưng mà tôi biết rất rõ cái tên minh niệm đó chỉ là một sự đại diện thôi. Giống như đóa hoa chỉ là một sự đại diện cho vô số yếu tố khác nằm trong đó. Mà Đức Phật đề nghị chúng ta hãy nhìn sâu vào đi, quán chiếu kỹ đi. Không có gì là hoa cả trong một đóa hoa. Phân tích tới vô cùng thì không có yếu tố nào riêng biệt là hoa cả, mà chẳng qua nó chỉ là một hợp thể được hình thành bởi vô số yếu tố có cùng tần số, có cùng duyên phận, có cùng nhân duyên với nhau để hình thành, và nó biểu hiện thành một cái tướng trạng như vậy. Chúng ta gọi đó là hoa, chứ bên trong nó là phi hoa hết, không có gì là hoa cả. Và trong quá trình hành thiền, tôi nhìn sâu vào con người mình, tôi cũng thấy như vậy. Mặc dầu là không phải lúc nào cũng thấy được như vậy. Những lúc công phu tu tập miên mật vững vàng thì thấy rằng bản thân mình là một hợp thể vô ngã. Trong đó có bao nhiêu sự đóng góp của cha mẹ, ông bà, tổ tiên, thầy tổ, rồi tuệ giác của đạo Phật, rồi truyền thống văn hóa Việt Nam, vân vân.
những trải nghiệm trong đời tu của mình, bao nhiêu người đi ngang qua cuộc đời mình có công đóng góp vào sự thay đổi, sự chuyển hóa trong công phu tu tập của mình, đều là một phần của con người mình. Kể cả những điều kiện đang ở rất xa mà vẫn gián tiếp tương tác với mình, thì vẫn là một phần thân của mình. Nhưng mà những lúc công phu lơi lỏng, năng lượng tụt xuống, thì cái thấy đó bị phai mờ, nhường cho cái thấy kinh điển ta là một cái ngã riêng biệt. Minh niệm là minh niệm, chứ không có lẫn với minh nào khác cả. Ấy vậy mà khi mà đi vào cái chuyến tôi gọi là tu bụi vòng quanh 25 tiểu bang của nước Mỹ, tôi nghĩ là mình đang bước lên một cuộc hành trình gian nan, mà mục đích của nó là phá vỡ bản ngã tới đâu hay tới đó. Tại tôi biết rằng là cái danh xưng minh niệm nó bắt đầu được chú ý, rồi có thể mình sẽ kẹt vào cái danh xưng đó. Cho nên là dứt khoát tách ra khỏi truyền thông, mọi tin tức là tách ly hết, để đi vào cuộc đời gió bụi, chẳng ai biết mình là ai cả. Giữa xã hội Tây Phương, dù người ta phát hiện ra mình là thầy tu, thì người ta cũng có chút ngạc nhiên, chút cảm tình thôi, chứ không có quá kính trọng ngưỡng mộ như là người Việt Nam, Phật tử Việt Nam. Và trong chuyến đi đó tôi cố tình là hóa trang không phải là mang hình thức của một thầy tu, và không hề tiết lộ mình là thầy tu. Trong cuộc hành trình đó chỉ lỡ kẹt 4 lần là có tiết lộ mình là thầy tu. Còn đa phần là chỉ là một chàng thanh niên bình thường đi làm tình nguyện viên thôi. Ấy vậy mà quý vị biết không, cái bản ngã nó vẫn rượt đuổi kịp mình vào tận ở trong rừng. Có lần tôi ở trên một cái ngọn núi đó được 2 tháng, và tôi làm quen được với bầy nai. Làm quen có nghĩa là mình cho thức ăn mà nó chịu ăn á. Mình bẻ những cái nhánh cỏ, nhánh cây, lá non hay là cỏ non đưa nó, thì nó chịu tới gần để nó ăn. Và khi mà tôi lần đầu tiên trong đời sờ được cái mông của con nai thôi đó, mà con người nó rung lên sung sướng, hạnh phúc. Tôi không thể gọi tên đó là một cái thứ hạnh phúc gì. Và khi con nai nó đi rồi, tất nhiên là nó chỉ cho rờ vào cái mông của nó chừng có 1 phút thôi, rồi nó chạy mất. Không biết là lúc đó nó cảm nhận được năng lượng bình an của tôi, hay là nó bất giác, nó không để ý bị người khác chạm vào người nó. Và khi con nai nó chạy đi rồi mà tôi vẫn còn lân lân bay bay. Và suốt cái buổi chiều hôm đó sống trong cảm giác vô cùng hạnh phúc. Quý vị biết tại sao không? Nghĩ rằng là chắc là mình có chứng đắc phần nào đây. Cho nên là con nai là một cái con rất là nhát, và đã cho mình tiếp cận với nó và chạm vào nó. Chắc là năng lượng từ bi của mình nhiều chăng. Rồi một lần khác, trong lúc tôi làm cỏ ở trong vườn củ cải, thì có bầy thỏ xuất hiện. Và tôi cũng có một cái tham lam, mong muốn là được chạm vào con thỏ. Nếu con thỏ ở trong chuồng thì bạn có thể chụp nó là dễ rồi, nhưng mà con thỏ ở ngoài rừng đố bạn chạm được nó. Tại vì thỏ là nhát mà, cho nên bản năng tự vệ nó rất là cao. Và tôi nghĩ rằng là mình phải chinh phục được con thỏ. Cho nên là bắt đầu dụ nó. Tức là thấy nó ở xa, tôi bắt đầu bầm cà rốt nhỏ nhỏ ra thảy xung quanh đó. Thì phải 3 ngày sau thì con thỏ nó mới dám tới gần. Và cuối cùng thì tôi để những miếng cà rốt gần tôi nhất, chỉ có 1 miếng thôi. Vì nó đói, nó thèm quá, cho nên là nó đã đi tới. Không biết là vì nó thấy năng lượng của tôi là ok, vô hại, hay là vì nó đói quá cho nên nó liều mạng và nó đã đi tới. Để rồi tôi để cái miếng cà rốt trên tay á, và nó đã bước tới để mà ăn cái miếng cà rốt đó. Thì lòng hạnh phúc vô cùng, có chen lẫn chút tự hào là thế là mình đã có một công phu nhất định nào đó rồi.
Nhưng mà cũng trong cuộc hành trình đó, cũng may là nhờ có thực tập Vipassana, thiền tập khá lâu trước đó, cho nên là cũng không ngừng quan sát tâm. Thật ra thì khi chúng ta quan sát vào tâm á, thì nếu chánh niệm của chúng ta đủ mạnh thì chúng ta thấy nó là cái gì, bản chất nó là cái gì. Có bản ngã chen lẫn vào trong đó không? Có bóng dáng của phiền não không? Còn khi năng lượng chánh niệm chúng ta yếu quá đó, thì nhìn vào chẳng thấy gì cả, thấy toàn cái hay cái đẹp không. Và trong chuyến đi đó cũng có những lần tôi phát hiện ra những cái bước trượt của mình. Cái câu chuyện mà tôi kể cho quý vị nghe hôm trước là tôi làm tình nguyện viên với ông cụ 85 tuổi, 80 tuổi, là một giáo sư sinh vật học đó. Ông cụ mà định tặng gia tài cho tôi đó. Thì lúc đó tiếng Anh tôi nói chưa có chuẩn nhiều từ lắm. Ông cụ thì rất là muốn giúp đỡ tôi nói phát âm tiếng Anh cho chuẩn, nhưng mà ông cụ lại điếc một bên tai, cho nên mỗi khi tôi nói cái từ nào mà không chính xác, ông cụ đề nghị tôi phát âm trở lại. Mà tôi phát âm cả chục lần thì ông cụ mới nghe được. Mà ông cụ cũng có ý là chọc tức mình á, cho nên ông chuyên môn ngồi cái bên mà ông không nghe được không à. Và tôi có thử là khi mà tôi chạy qua bên kia nói thì ông đứng lên, ông quay qua chỗ khác. Cho nên tôi giữ cái mối hận ở trong lòng, sẽ trả đũa. Thế là một hôm ông chê tôi, ông nói cái gì mà cái từ đó nói hoài mà không ra, dở gần chết. Thì tôi nói vậy chứ ông có biết tiếng ngoại ngữ nào không? Thí dụ như tiếng Việt. Ông nói không. Thì thử bây giờ ông nói 2 từ tiếng Việt giùm tôi thôi cho nó chính xác. Đó là ông nói minh niệm coi. Thế là nguyên buổi chiều hôm đó ông đi đâu ông cũng minh niệm. Thỉnh thoảng quay sang ông hỏi tôi is that right? Tôi no. Rồi cái ông đi ra ngoài vườn, ông đẩy xe khúc kích củi, ông cũng minh niệm ngoài vườn á. Rồi đi vào trong nhóm lò, ông cũng minh niệm suốt, giống như ông hát vậy. Thì hồi đầu tôi thấy rất là vui. Tôi thấy ông này có bài thực tập rồi đây. Và mình cũng thấy sướng là mình đã hành hạ được ông cụ. Cho tới khi mà tối, sau khi ăn cơm xong rồi, tôi lên gác tôi đọc sách rồi tôi ngủ mất. Thì tôi nghe cái cầu thang nó ọp ẹp, tôi nghi là ông cụ cũng lên. Tôi giả bộ nằm giả chết giống như là mình ngủ rồi. Thì ông cụ cũng đưa cái miệng vào lỗ tai tôi, ông nói my name is that right? Lúc đó tôi mới bắt đầu hối hận. Và mặc dù ông nói cũng chưa có đúng mà tôi phải say yes. Và ông cụ rất là hạnh phúc, bước xuống. Và lúc đó tôi rơi nước mắt. Tôi thấy mình đã hành hạ ông cụ nguyên cả buổi chiều. Thì có chút tức khí ở trong lòng đó. Ông dám chê mình nói tiếng Anh dở. Mà học ngoại ngữ đâu phải là chuyện dễ đâu. Mà ông nói 2 từ tiếng Việt cũng không xong nữa. Thì nguyên một ngày hôm sau tôi rất là sống trong cái mặc cảm ăn năn. Đó là mình ra tay với ông cụ 80 tuổi như vậy mà cái chánh niệm mình không đủ mạnh để nhận ra. Thì trong cái cuộc hành trình đó, nếu mà phát hiện ra những cái bước trượt của mình, những lúc mà mình bị phiền não khống chế mà mình không hay, những lúc bản ngã mình trồi lên đó, mà mình không biết thì rất nhiều. Có một lần tôi ở làm việc tình nguyện viên cho một vị giáo sư dạy toán, 2 vợ chồng ở trên núi. Thì khi bàn luận về truyền thống văn hóa của Mỹ và Việt đó, thì tôi cũng giống như, tôi nghĩ cũng giống như bao nhiêu người Việt Nam khác là bắt đầu ca tụng truyền thống văn hóa Việt Nam. Hồi đầu thì mỗi bên nói những cái yếu kém của truyền thống của mình, sau đó thì mỗi bên nói cái hay cái đẹp của truyền thống văn hóa mình. Là tôi bắt đầu nhập vai thần thánh ca tụng hết lời truyền thống văn hóa Việt Nam, đặc biệt là cấu trúc gia đình Việt Nam đó là ở 4 thế hệ mà có thể ở được. Tôi chê người Mỹ là 1 thế hệ cũng không xong nữa. Tức là 1 thế hệ chỉ có vợ với chồng thôi cũng không được. Còn 2 thế hệ mà cha mẹ với con cái là có chuyện. Thì ông cụ cũng rất là giận. Ông giận, ông không biết làm sao. Cái ông ghét, ông gọi tôi là Việt Nam luôn. Đi đâu ông kêu Việt Nam, Việt Nam, ê Việt Nam. Tức là
anh nghĩ Việt Nam anh là number one hả đó, ý ông cụ là vậy. Thì hồi đầu tôi nghĩ ông cụ chỉ đùa thôi, nhưng mà khi tôi để ý kỹ thì thấy ông cụ gọi một cách rất là khó chịu, rất là gay gắt. Thì tôi bắt đầu nhận ra là mình đã có một cuộc đấu khẩu khá nặng nề với ông cụ, và mình cũng có ý muốn hơn ông cụ, muốn khoe khoang cái truyền thống văn hóa Việt Nam của mình. Nếu mà mình không có thực tập sâu, quý vị, không nhìn kỹ vào tâm của mình, thì mình có thể cho rằng mình ca ngợi truyền thống văn hóa Việt Nam, chứ mình đâu có ca ngợi mình đâu. Nhưng mà không phải. Mình ca tụng, mình bênh vực, mình đề cao cái của mình, mà ở trong nhà Phật gọi là ngã sở á, thì nó cũng như là mình bênh vực chính mình. Mình có phần thụ hưởng trong đó, mình có phần ảnh hưởng ở trong đó. Thì có thể nói cái chuyến đi tu bụi 3 năm của tôi, thất bại không phải là ít. Thất bại trong cái việc là mình kiểm soát bản ngã của mình. Nhưng mà tôi vẫn cho rằng đó là một cái khoảng thời gian đẹp nhất trong cái cuộc đời tu hành của tôi tính tới bây giờ. Là thời gian đó tôi được thoát vai. Một cái vai mà tôi đóng 20 mấy năm trời, vai thầy tu, để bước vào một cái vai không có vai gì cả. Không làm anh, làm chú, làm cha, làm thầy, làm tác giả một cuốn sách gì nữa hết. Là một người bình thường, sẵn sàng làm con khi mình làm tịnh nguyên cho một cặp vợ chồng già, sẵn sàng làm anh để nâng đỡ các bạn trẻ, sẵn sàng là một người thầy để có thể hướng dẫn thiền cho các bạn muốn học thiền. Và nhiều khi là một ông bố tạm của một gia đình 3-4 đứa bé mà nó không có cha. Và tôi ý thức rất là rõ, có những vai mình rất là thích, có những vai mình rất là gượng gạo. Nhưng mà tôi nhớ thiền sư Tăng Sáng có nói là hào ly hữu sai, thiên địa huyền cách, dục đắc hiện tiền, mạc tồn thuận nghịch. Trong Tín Tâm Minh, thiền sư Tăng Sáng ở thế kỷ thứ 6 là vị tổ thứ 3 của thiền tông Trung Hoa. Ý của thiền sư là trong quá trình tu tập chỉ cần sơ xuất trong đường tơ sợi tóc thôi, tức là để cho bản ngã nó phát hiện, nó biểu hiện ra và nó ẩn tàng đâu đó đó, thì công phu nó sẽ rớt ngay lập tức. Thiên địa hữu sai, hào ly hữu sai. Hào ly là trong tơ tóc thôi, thì thiên địa huyền cách thì đất trời tách biệt. Giống như là bao nhiêu công phu tu tập của mình nó tan tành trong mây khói. Và hai câu cuối là dục đắc hiện tiền, mạc tồn thuận nghịch. Chỉ cần sống sâu sắc trong giây phút này, nắm bắt thật chắc trong giây phút này, sống trọn vẹn trong giây phút này, không tìm về quá khứ nữa, không tơ tưởng tương lai nữa, không một toan tính nào cho bản ngã nữa, không một sự đề phòng nào cho bản ngã nữa, không còn sợ hãi nữa. Và để làm được điều đó thì phải nhớ cái bí mật của sự tu tập, đó là mạc tồn thuận nghịch. Tức là đừng có đi tìm sự thuận lợi và đừng có tránh né những điều kiện khó khăn, thì bản ngã sẽ tiêu mòn. Tại vì bản ngã là vốn đi tìm những điều kiện thuận lợi. Chúng ta vốn thích những công việc nào thì chúng ta lao vào công việc đó, cuốn chặt vào công việc đó, bị nhấn chìm vào trong công việc đó mà cũng chưa chịu nhả ra. Chúng ta thấy hợp với người nào, thích người nào, cảm tình với người nào thì tìm cách để gắn kết với người đó, trời gầm cũng không nhả. Còn khi những công việc chúng ta không ưa thích, mặc dầu là trách nhiệm bổn phận chúng ta phải làm, mà chúng ta vẫn đùn đẩy cho người khác, vẫn tránh né, vẫn sợ hãi, vẫn bực bội khi tiếp xúc với nó. Hoặc là đó là những người thân của mình, nhưng mà vì không hợp, vì khắc khẩu,
vì không hợp tuổi hay cái gì đó. Cho nên là ngại tiếp xúc, ngại ngồi xuống nói chuyện với nhau, ngại thương yêu nhau luôn nữa, ngại quan tâm giúp đỡ. Đó là hành động của bản năng, chưa được thuần phục. Còn nếu tu tập á, dù chúng ta tu tập pháp môn gì đi chăng nữa, thì Đức Phật vẫn nhắc chúng ta nhớ rằng là phải đi về hướng vô ngã. Mặc dù chúng ta đã là một hợp thể vô ngã rồi, chứ không phải là chúng ta đang không phải là một hợp thể vô ngã, nhưng chúng ta không nhận ra được. Cho nên chúng ta vẫn còn đang tin, thật là tin chúng ta là một cái ngã riêng biệt. Và giờ nào chúng ta vẫn còn tin ta là một cái ngã riêng biệt, thì thái độ vô ơn sẽ xuất hiện, là sự khinh khi sẽ xuất hiện, là sự phân biệt kỳ thị sẽ xuất hiện, là sự toan tính ích kỷ sẽ xuất hiện, là tham sân si sẽ xuất hiện. Nói một cách khác, bạn tu pháp môn gì không cần biết, bạn hiểu kinh điển đạo Phật kiểu nào không cần biết, mà có những tiêu chuẩn sau đây có thể thẩm định là bạn đi đúng hướng hay là lạc đường. Đó là mỗi ngày bạn phải dễ thương hơn. Trước khi tu, bạn rất là cà chớn, bạn rất là rắc rối khó chịu, bạn rất là hách dịch, kiêu ngạo. Rồi bạn tu luyện sau đó mà bạn mềm ra, bạn nhẹ nhàng, bạn tử tế hơn, bạn dễ chịu hơn. Rồi sau nữa có ý thức nhường nhịn người khác hơn là đòi hỏi sự công bằng hay là lấn lướt. Rồi gì nữa, dễ dàng chấp nhận những yếu kém, những vụng về, những sơ suất của người khác hơn là phản ứng hay là đáp trả hay là nổi giận. Rồi gì nữa, dễ bao dung độ lượng, dễ thương yêu nâng đỡ sẻ chia. Nói một cách khác là bạn tu tập thì bạn phải có trí tuệ. Trí tuệ lớn tới đâu thì tình thương lớn tới đó. Tình thương là sản phẩm của trí tuệ. Tại vì trí tuệ là gì? Là một cái thấy rất là đặc biệt. Thấy cái gì? Thấy bạn không phải là một cái ngã riêng biệt. Có thể mỗi ngày bạn thấy chút thôi cũng được. Thí dụ khi bạn thở vào thì bạn nói rằng là tôi đang thở vào, hoặc là hơi thở của tôi đang đi vào. Rồi bạn thở ra, bạn nói rằng là tôi đang thở ra, hay là hơi thở của tôi đi ra. Thì nói như vậy cũng không có gì là sai hết, nhưng mà nó chưa đúng thôi, chưa chính xác. Tại vì không có cái hơi thở nào là của bạn cả, bạn ơi. Đó là không khí bạn vay mượn của đất trời. Cho nên bạn phải ý thức điều này nè. Không khí đi vào và không khí đi ra, hoặc là không khí đi vào và tôi tạm nhận đó là hơi thở của tôi đi vào. Không khí bắt đầu đi ra và tôi tạm nhận đó là hơi thở của tôi đi ra. Hoặc sâu hơn nữa là tôi đang vay mượn một luồng không khí đi vào để duy trì sự sống, và tôi đang đưa ra ngoài những cái không khí không có được trong sạch của tôi. Và tôi đang kết nối với đất trời, tôi đang luân lưu cùng với đất trời. Nếu mà cắt đứt cái vòng luân lưu đó là tôi chết. Tôi đâu có dám tự hào nữa, tôi đâu có dám kiêu ngạo nữa. Tôi sống dù là tôi làm ra rất là nhiều tiền, tôi có nhiều quyền lực, nhiều người kính trọng tôi, nhưng tôi vẫn ý thức rằng tôi vẫn là đứa con của đất trời, vẫn không ngừng tiếp nhận sự nuôi dưỡng của đất trời. Mà đâu phải chỉ có không khí đâu. Khi mình uống nước cũng vậy, mình biết rằng là mình đang vay mượn đất trời. Khi mình tiêu thụ thực phẩm cũng vậy. Khi một ai đó nâng đỡ mình, hỏi han chăm sóc vỗ về, là mình đã nương nhờ rồi, là mình đã vay mượn rồi. Làm sao mà mình nói rằng là không cần ai hết, con không cần ba, con không cần mẹ, con có thể sống độc lập riêng một mình con. Nói như vậy là dại dột. Bạn có thể là không dựa dẫm vào cha mẹ, nhưng bạn không thể nào tách ra khỏi cha mẹ được. Dù bạn chạy đằng trời thì tinh cha huyết mẹ vẫn ở trong bạn. Tình yêu thương, trí tuệ, sự hiểu biết, tất cả những tinh hoa của cha mẹ
đã đi vào bạn hết rồi. Bạn có muốn đoạn lìa, bạn giận cha, giận mẹ, bạn có muốn cắt đứt liên hệ tình cảm đó, thì muôn đời bạn cũng không cắt đứt được. Mà khi bạn có ý niệm cắt đứt mình ra khỏi những cái sự liên kết vốn nó phải xảy ra như vậy đó, thì bạn sẽ cô đơn, bạn sẽ lạc lõng, bạn sẽ chới với, bạn sẽ không được tiếp nhận tiếp tục những nguồn năng lượng ngọt ngào và an lành từ những người thân yêu hay là đất trời. Bạn có dám tuyên bố rằng là tôi muốn cắt đứt liên hệ với đất trời không? Làm sao bạn dám được? Tại vì bạn cắt đứt là bạn sẽ chết. Đất trời sẽ thu lại hết những điều kiện thuận lợi của bạn. Đất trời sẽ đưa đến những cái nghịch duyên cho bạn, để bạn còn hống hách, còn kiêu ngạo như vậy nữa hay không? Cho nên hống hách, kiêu ngạo, tự mãn hay là khinh khi coi thường người khác, tự phụ đều là sự vô minh, sự mê lầm. Đức Phật nói là đó là delusion, sự dại dột, sự khờ khạo, chưa hiểu được gì về chân lý hết, chưa hiểu được gì về quy tắc vận hành của đất trời cả. Vậy thì một người mà trải nghiệm thành công trong cuộc đời, một người đang tu luyện mà đi về đúng hướng á, thì họ có đức độ. Đức là gì? Là biết coi trọng những người xung quanh, biết tôn kính những người xung quanh, biết nhường nhịn những cái phần ưu đãi, những cái quyền lợi cho người khác. Tại vì người đó đã chạm được cái quy tắc vận hành của đất trời, đáng được hưởng mà lại không hưởng, đáng trừng phạt mà lại không trừng phạt, là tích đức. Mà có đức thì mặc sức mạng. Bạn bảo vệ môi trường, bạn đem tới quyền lợi cho người khác, đất trời sẽ bảo vệ bạn. Bạn sẽ trở thành đứa con cưng của đất trời. Còn nếu bạn cố gắng gom hết những cái quyền lợi về phía mình, mà còn lấy luôn quyền lợi của người khác một cách ngang nhiên nữa, thì đất trời sẽ xử lý bạn. Tại vì bạn đã trượt ra khỏi cái quy tắc vận hành bình đẳng giữa các cá thể trong cùng một bản thể. Tất cả các tôn giáo đều cố gắng giúp cho chúng ta nhận ra điều đó, và đặc biệt là Đức Phật nói rất nhiều trong truyền thống kinh điển nguyên thủy, hay là kinh điển Phật giáo Đại Thừa, kinh điển Phật giáo phát triển, cũng nhắc tới nhắc lui rất là nhiều về tinh thần vô ngã. Vì vô ngã cho nên là vô tác, làm mà như không làm, không có mắc kẹt bản ngã vào những sản phẩm của mình làm. Và Đức Phật dạy rất là kỹ, khi mình làm ơn cho người nào phải cảm ơn người đó. Cái người nhận lãnh cái sự giúp đỡ của mình phải cảm ơn mình đã đành rồi. Mà nếu mình thực tập tới một cái mức là mình còn quay lại cảm ơn cái người mà nhận cái sự giúp đỡ của mình, là mình rất giỏi, là mình đã đi rất xa trên con đường đi về vô ngã. Mà đi về vô ngã có nghĩa là đi về sự tự do, giải thoát, vượt ra khỏi cái ngã hạn hẹp, vượt ra khỏi sự xiềng xích của tham, sân và si. Tôi có làm 4 câu kệ, đó là ngồi yên trong thảnh thơi, tiếp xúc với mây trời, buông cái tôi bé nhỏ, thấy mình hiện muôn nơi. Đây không phải là một cái tuệ giác mà tôi có thể đạt được liên tục mỗi ngày trong đời sống. Đó là những khoảnh khắc, những giai đoạn công phu tu tập của mình nó trôi chảy, nó thuận lợi, nó thăng hoa, nó cho mình cái thấy đó. Để rồi sau đó mình cũng hụt hơi chạy theo những cái bài kệ của mình. Ngồi yên trong thảnh thơi, một trong những cách để có thể nhìn thấy rõ sự vận hành của bản ngã nó len lỏi trong từng hành vi cử chỉ. Đức Phật cũng như các bậc thánh nói rằng là xem kỹ đi, không có hành động nào mà không có bản ngã cả, trừ phi là bạn đang ở trong chánh niệm, trừ phi là bạn đang sống trong cái năng lượng từ bi rất là lớn. Còn không thì bất cứ hành động nào đều có dáng dấp, đều bị giật dây bởi bản ngã cả. Làm một phép thử đi. Mình nói mình làm tất cả vì người đó, mình thương người đó một cách không có điều kiện, mình có tâm từ với người đó quay lại tấn công mình đó,
mắng cho mình một câu, phủ nhận hết mọi sự nỗ lực của mình, thì mình còn thương nổi nữa không? Thì mình còn có thiện chí muốn giúp đỡ nữa không? Mình chỉ sẵn sàng ra tay hào hiệp với cái người nào họ đặt cái bản ngã họ dưới cái bản ngã của mình. Quy phục, biết nghe lời, phải van xin, phải quỳ lị, hoặc là ít nhất là phải thể hiện lòng biết ơn, hoặc là đừng có nói điều gì gây tổn thương với mình cả. Một trong những câu thần chú mà tôi luôn tự nhắc nhở mình đó là: mà làm cái này vì mình hay là vì người? Mặc dầu không phải lúc nào tôi cũng nhớ tới câu thần chú đó. May thay là tôi có thực tập chánh niệm, quan sát thái độ của mình liên tục, để tôi kịp thời thẩm xét lại một cái ý niệm của mình đó là vì cái gì. Có nhiều khi mình tưởng là mình vì người đó, nhưng mà kỳ thực là vì bản ngã của mình. Dù là mình đang giúp người đó. Ủa tại sao vậy? Là tại vì nếu mình giúp người đó thì người đó sẽ quý mình, người đó sẽ trân trọng mình, người đó sẽ đề cao mình. Hoặc là mình giúp người đó là tại vì mình không có chuyện gì để làm hết, giúp người đó thấy vui quá, lấy niềm vui giúp đỡ người khác làm nhựa sống. Thì chẳng phải là thông qua sự giúp đỡ để mình có thể sống sót được. Cái đó chẳng phải là vì mình sao? Cho nên có nhiều người làm công tác từ thiện mà rất khổ. Khổ dài dài. Khổ còn hơn là không làm từ thiện nữa. Tại vì có tấm lòng tốt, nhưng mà cũng có rất nhiều vấn đề tâm lý, có nhiều rắc rối, có nhiều nỗi sầu muộn. Đôi khi người ta buồn quá, người ta đi làm từ thiện cho nó bớt buồn. Mà làm từ thiện không bớt buồn, cho nên trút hết nỗi buồn cho những người nhận những món quà từ thiện. Càm ràm cằn nhằn cưỡi nhửi yêu sách đủ điều hết, thấy mệt. Rồi đôi khi những cái người mà nhận món quà của chúng ta cũng muốn nói một câu thôi: thôi đừng có giúp nữa. Tôi thì cũng cần món quà của anh của chị thật, nhưng mà tôi cũng cần được tôn trọng. Tôi không muốn nhận cái năng lượng tiêu cực đó nữa. Và người thương của mình cũng vậy. Nhiều khi cũng muốn nói với mình rằng là: thôi bớt thương tôi lại đi, cho tôi nhờ. Thương thì tôi cũng cần, mà thương nhiều quá tôi cảm thấy ngộp thở. Nếu chỉ có thương thôi thì tôi rất là trân trọng. Đằng này kèm theo lời yêu thương còn biết bao nhiêu sự ràng buộc, biết bao nhiêu sự đòi hỏi, biết bao nhiêu là năng lượng tiêu cực. Cho nên so kè ra thì thôi, chấp nhận không ai giúp đỡ, hoặc là ít được thương mà có tự do, thoải mái. Mà nhiều khi người kia đề nghị mình đừng thương nữa, mà mình không thể đừng thương nữa. Rồi mình làm bộ mình nói tại tôi thương chứ bộ, mà thật ra là tại vì tôi không thể kiềm chế được lòng tôi chứ bộ. Tại vì nếu tôi không thương thì tôi làm gì bây giờ? Làm sao tôi biết tôi là người thương của bạn? Cho nên phải làm cái gì đó. Mà bên kia lại không cần ta làm một cái gì đó hết, chỉ cần ngồi yên đó thôi, làm ơn. Nhưng mà chúng ta không làm được. Chúng ta vẫn thương theo cái kiểu của chúng ta, thích gì làm nấy. Tại vì thương mà, thương là có quyền. Cho nên là nếu mà mình không có tu tập nghiêm túc, không có biết cách để quan sát sự vận hành của bản ngã, thì chắc chắn là chúng ta sẽ dính chưởng hết. Thì sống với bản ngã thì có sao không? Thì đồng nghĩa là bạn sống chung với tham sân si. Tại vì tham sân si là gì? Là cơ chế tự nhiên để bảo vệ bản ngã. Mà sống chung tham sân si thì có sao? Tại vì mình là một con người mà, thì đừng có than khổ. Vậy thôi. Muốn thoát khổ thì phải bớt tham sân si, phải giới hạn bớt bản ngã của mình. Giới hạn tới cái mức là trở về với cái thế đồng đẳng nhất. Mà không nhất thì tương đối. Đó là xem tất cả các đối tượng thương yêu của mình như chính mình. Còn nếu không được thì xem họ như là một người bạn.
Tôi hay nói là chúng ta hãy quy tất cả mọi cái liên hệ tình cảm về tình bạn thì nó nhẹ nhàng vô cùng, dễ thở vô cùng, dễ giải quyết vô cùng. Tại vì trong liên hệ tình bạn không có quyền lực, không có áp đặt, không ai dám làm khổ ai hết, không ai dám hạch họe, chi trích, càm ràm, ngắt nhéo ai hết. Trong tình bạn có sự tôn trọng đủ lẫn nhau, chia sớt vui buồn với nhau. Nếu mình thấy cái liên hệ tình cảm với mình người đó nó đang chênh vênh lạc lõng, nó đang gầy mòn xanh xao, và thậm chí có cơ hội lụng bại, thì hãy mau mau đưa cái liên hệ đó trở về tình bạn đi. Tình bạn nghĩa là sao? Nghĩa là giúp được nhau cái gì thì giúp. Tạm thời trở về tự chăm sóc cảm xúc của mình đi, đừng có đòi hỏi nữa. Mình đòi hỏi là tại vì mình nhớ người đó là chồng của mình biết người đó là vợ của mình, người đó đã từng vay nợ mình rất rất nhiều rồi, cho nên bây giờ mình có quyền đòi hỏi. Thì không biết là bằng cách nào đó bạn đưa bạn được về cái thế là một người bạn với người kia, thì bạn chỉ nghĩ tới cái chuyện là làm sao đối xử tử tế với nhau thôi, hoặc là mình làm cách nào để giúp được người đó bớt khổ. Còn khi mình nghĩ mình muốn trừng phạt người đó, mình muốn loại trừ người đó, mình muốn làm khổ người đó, là mình đang kẹt vào cái vai của mình. Cái vai này mình đã sống rất là lâu rồi. Vai một người mẹ, một người cha, một người chồng, một người vợ, một người anh, hay là một người thầy. Thoát vai thì mình sẽ như thế nào? Mình trở về với cái bản chất thực của mình, trở về bản chất của mình. Bản chất của mình là gì? Là không có kẹt vào bất cứ một cái vai nào. Vô tác, vô trụ, trụ mà nhi vô trụ, hoặc là ưng vô sở trụ, nhi sanh kỳ tâm, là những cái lời dạy rất là sâu sắc của Thiền tông Trung Hoa, của Lục Tổ Huệ Năng. Nghĩa là bạn vào cái vai đó mà bạn không kẹt vào vai đó. Bạn làm công việc đó mà bạn không thấy bản ngã của bạn ở trong đó. Ưng vô sở trụ, nhi sanh kỳ tâm nghĩa là gì? Là bạn có thể đặt tâm bạn ở đâu cũng được, miễn là đừng có kẹt vào tham và sân. Đừng phát triển tâm tham và tâm sân, thì bạn có thể thương yêu ai cũng được, làm việc gì cũng được, sống như kiểu nào cũng được, mà bạn vẫn đi về cái hướng đạo của mình, cái hướng giải thoát, cái hướng vô ngã. Lý thuyết là vậy đó, nhưng mà chúng ta cần phải nắm vững cái lý thuyết đó. Đó là một thứ chánh kiến. Không chỉ riêng Đức Phật, mà hầu hết các bậc thầy tâm linh nổi tiếng có mặt trong cuộc đời này đều cố gắng chỉ cho tín đồ của mình thấy được cái tự do lớn nhất của con người, đó là khi tiến về tới đích của vô ngã. Mà nó có thể xảy ra trong tích tắc nếu chúng ta biết tu luyện. Các bạn có biết không là khi chúng ta bật một cái bật lửa lên á, thì chúng ta sẽ thấy lửa ở trong cái bật lửa nó vọt ra ngoài. Chúng ta theo kiến thức cơ bản thì nghĩ rằng là lửa từ trong cái bật lửa nó vọt ra. Điều đó ai cũng thấy như vậy cả. Nhưng mà nếu chúng ta có chút kiến thức về khoa học ấy, thì chúng ta biết rằng là lửa nó không chỉ ở trong cái bật lửa nữa, mà lửa nó còn ở bên ngoài. Lý do là bằng cớ là khi chúng ta bật cái bật lửa lên và lấy cái ly úp lại, vì không có không khí cho nên là lửa nó sẽ tắt. Đời sống của lửa chỉ có khi có không khí. Vậy thì chúng ta không chỉ là hình hài này, đôi mắt này, đôi tai này, sự hiểu biết này, bản lĩnh này, tài năng này, mà chúng ta còn là những cái gì ở ngoài chúng ta nữa, mà Đức Phật gọi là Dhammakaya, pháp thân. Nếu mà không có những cái bên ngoài thì không có cái bên trong. Cho nên đừng có nói trong với ngoài làm gì, hai cái là một. Và khi mà tôi ở trên những cái ngọn núi trong một thời gian dài, vài tháng trở lên, thì tôi có những cái thấy rất là đặc biệt.
Đó là tôi thấy ở một cái nơi hoang dã như vậy thì cái ý niệm về sạch và dơ nó bị phai mờ. Tôi không muốn nói là nó chấm dứt, là tại vì chúng tôi là những nhóm đi bộ với nhau 5-7 đứa đó, có tuần lễ đâu có nước đâu mà tắm, cho nên đứa nào nó cũng hôi như nhau hết. Vì đứa nào cũng hôi như nhau hết cho nên không có đứa nào là hôi cả. Còn nếu có đứa sức dầu thơm, có đứa nó tắm, nó chà xà bông lên thì tất nhiên là có sạch và dơ. Tôi có nói quý vị là ở những miền thôn quê của nước Mỹ đó, khi họ đi ăn đám cưới họ không có trang điểm, thậm chí là họ cũng không mặc đồ đẹp nữa. Họ đang làm việc chân lấm tay bùn ngoài ruộng kia kìa, tới giờ họ chạy vào đám cưới. Có những người mang đôi giày còn bùn lầy, chỉ có cô dâu là trang điểm sơ sơ mà cũng không có son phấn nữa. Nghe rất là hoang dại phải không? Nhưng mà rất là nhẹ nhàng, rất là dễ thương, rất là mộc mạc. Cũng là đám cưới đó mà không tốn tiền nhiều trơn. Cũng là đám cưới đó mà không cần phải mất thời gian trang điểm. Cũng là đám cưới đó mà con người ta không đem những bản ngã để khoe khoang với nhau. Họ chỉ đến trong cái sự nhân ái, sự bình dị và chạm vào những cái giá trị sâu sắc với nhau thôi. Chứ không phải đến đó để khoe đồng hồ, để khoe quần áo hay là khoe hộp xoàn. Quý vị thấy không? Cũng là một đời sống đó, mà có những người sống rất là chật vật mới có thể sống nổi, và những người sống rất là thảnh thơi nhẹ nhàng. Cái đó nó tùy thuộc vào cái quan điểm, cái thấy, cái nhìn về cái giá trị đích thực của đời sống. Cái đó nó tùy thuộc vào cái tâm thức cộng đồng rất là nhiều, và chúng ta không cách nào thoát khỏi cái tâm thức đó nếu chúng ta chưa có bản lĩnh. Và tôi trở lại câu chuyện là khi ở trên núi đó, chúng tôi cũng không còn khái niệm ngon và dở nữa quý vị. Tôi cũng là dạng kén ăn đó, mà lên trên đó rồi thì có đồ ăn đâu mà ngon với dở, chỉ có đói với no thôi. Cho nên đứa nào mà hái được nấm đem về nướng là hạnh phúc vô cùng. Rồi cũng không có khái niệm về cao với thấp nữa, cũng hỏi sơ qua là công việc của mỗi người. Thì hồi đầu mới nghe người kia khai là họ là tiến sĩ thì cũng có chút nể nang thiệt, rồi người nọ là bác sĩ thì thấy cũng quý thiệt. Nhưng mà đi một hồi rồi chỉ có những thằng bạn với nhau thôi. Tại vì tiến sĩ gì mà dở ồm đi qua cây cầu cũng không qua được, bác sĩ gì mà mới nghe tiếng chó hú lên là rơi nước mắt rồi, sói hú đó, rồi khóc rú lên. Cho nên ở nơi miền hoang dã như vậy đó, không có ai là cao, không ai là thấp hết. Thiền sư hay là tiến sĩ gì cũng là mồi cho thu giữ hết. Không có chuyện là ê ta là thiền sư đừng có xơi ta nhé, mi làm như vậy là mi có tội. Hay là ta là tiến sĩ, ta là một CEO lừng danh của cộng đồng hay là của quốc gia nào đó, mi đừng có động vào ta nhé, ta sẽ bỏ tù mi, vân vân. Không có chuyện đó. Nhưng mà tại vì chúng ta quen sống trong một cộng đồng mà nơi đó con người văn minh quá, văn minh tới mức rằng là phân biệt, nâng cao cái sự phân biệt, đẩy sự phân biệt càng ngày càng lớn rộng, để rồi kỳ thị, để rồi có thái độ trong cái sự phân biệt của mình, tôn trọng và không tôn trọng. Quý vị thử nghe một cuộc điện thoại đi. Tại sao có cuộc điện thoại mà mình ngồi nghiêm nghị, mình lễ độ, mình nói từng lời từng chữ, dạ vâng, dạ thưa ạ. Nhưng mà cũng có cuộc điện thoại là mình còn không thèm cầm cái điện thoại lên, mình đứng từ xa mình nói chuyện. Và thậm chí là nói rồi đi mất tiêu, bên kia không biết bệnh đâu nữa, chán, không có muốn nói. Thì thái độ phân biệt đối xử như vậy chứng tỏ là bản ngã chúng ta còn lớn lắm, phải tu tiếp, tu rất nhiều. Đến nỗi ngay cả khi chúng ta tu luyện gắt củ kiệu đi chăng nữa thì Đức Phật và các vị tổ sư vẫn nhắc rằng vẫn sập bẫy như thường, bản ngã vẫn có thể phát triển như thường. Cho nên cụ Nguyễn Du nói một câu tôi rất là thích, đó là không tu thì cũng như tu mới lạ. Nhìn thì không có dáng dấp gì tu hành cả, không thấy công phu khổ luyện gì cả, nhưng mà khi nói năng hành động, khi hành xử, khi giải quyết vấn đề phi phạm, hơn người bình thường mấy bậc, nhường nhịn, bao dung, độ lượng, hòa nhã.
Cái đó mới gọi là tu. Cái đích cuối cùng là gì? Không phải để trở thành một nhân vật đặc biệt trong truyền thống tu tập, để mọi người ngưỡng mộ. Cái đích cuối cùng là cởi hết những xiềng xích, tin vào một cái ngã riêng biệt. Mà tu hành kiểu nào đó vô tình, cuối cùng là đắp thêm bản ngã, bồi đắp thêm bản ngã. Lúc nào cũng cố gắng tạo cái sự kính trọng của người khác đối với mình, nâng cao mình lên và xem thường người dưới. Mà tôi nói gần gũi hơn đó là mình tu luyện có phẩm chất thì tự nhiên là mình rất là gần gũi, thân thiện, hòa nhã với mọi người. Mình không phải cố gắng, mình đi đúng đường thì tự nhiên nó tỏa ra cái chất đó, rất là bình dị, rất là đơn giản. Còn mình càng cố gắng làm cho mình nổi bật hơn người đó là đi sai đường rồi. Và ở trong kinh Tứ Thập Dị Chương, Đức Phật nói là tu vô tu, tu hành vô hành, hành chứng vô chứng, chứng. Tu mà không kẹt vào cái ngã đang tu, không thấy mình tu và có kẻ không tu, không có đề cao mình và coi thường người khác, thì ấy mới gọi là tu. Tu vô tu, tu. Chứng mà không thấy mình đang chứng thì cái đó mới thật là chứng. Còn chứng mà thấy mình đang chứng thì có nghĩa là đang nổi chứng. Bất kỳ vị nào mà muốn người khác tôn vinh ca tụng mình và có vẻ coi thường người khác là trật lất rồi, là trất quốc rồi. Rồi hành vô hành, hành cũng vậy. Thực hành mà không thấy mình thực hành thì ấy mới đích thực là sự thực hành đúng đắn. Tuệ giác chỉ có thể sinh khởi khi chúng ta có một thái độ thực tập đúng đắn. Thái độ thực tập ấy là gì? Không có vô tình phát triển tâm tham và tâm sân. Bất cứ kinh nghiệm nào trải qua trong thiền tập chúng ta đều đón nhận hết. Ngồi thiền định tâm cũng chấp nhận, mà không định tâm cũng chấp nhận. Tâm chúng ta đang dễ thương chúng ta cũng chấp nhận, mà không dễ thương chúng ta cũng chấp nhận. Tâm không có phiền não thì hoan hỷ đón nhận, mà tâm có phiền não cũng hoan hỷ đón nhận. Đón nhận để rồi tiếp tục quan sát liên tục và liên tục đến khi hiện tượng nó tan biến đi thì thôi. Cái đó gọi là right attitude, thái độ đúng trong hành thiền. Còn hành thiền mà đi tìm kiếm những cảm giác dễ chịu, tìm một chút định tâm, tìm một chút an thần, tìm một cái tầng định sâu sắc, mong cho mình hết phiền não là sai lầm. Hành thiền mà mỗi lần thấy mình nổi giận là trách giận bản thân, mỗi lần ngồi thiền tâm không yên định thì bực bội khó chịu, cảm thấy mình không có tu tập được gì cả. Tất cả thái độ đó đều là sai lầm. Dĩ nhiên là chúng ta sẽ mắc phạm sai lầm liên tục trên cái hành trình tu tập. Ấy vậy cho nên là tất cả các bậc thầy tâm linh đều khuyên chúng ta nếu muốn đi xa trên con đường đạt tới trí tuệ thì phải thân cận với người thầy mà chúng ta tin tưởng, có những trải nghiệm thành công ít nhất là 5 năm. Trong suốt 5 năm đó, vị thầy sẽ giúp chúng ta chỉ ra cái gì là sai lầm, thái độ sai lầm trong công phu tu tập. Còn nếu không, chúng ta dùng một bản ngã để tu đó, tu quyết liệt, tu gắt cụ kiệu, tu xịt khói luôn, để rồi cuối cùng ngáp nháp, xưng thần xưng thánh, là uổng cho một đời tu tập. Quý vị biết không, có những cái sai không bao giờ sửa được. Mặc dầu là cái gì cũng có thể sửa được, nhưng mà cơ hội để sửa rất là thấp. Đó là khi bạn đã trượt dài trên con đường công phu tu tập. Tại vì bản ngã của chúng ta khủng khiếp lắm, trượt tới đâu nó bám chặt tới đó, và nó không bao giờ tin rằng nó đang trượt cả. Đừng có đùa giỡn với tâm hồn của mình, đừng có dễ dãi trên con đường tu luyện. Tâm chúng ta cực kỳ nhạy cảm. Chúng ta thấy rất rõ là chúng ta đã không đối xử tử tế với tâm của mình, cho nên để nó tổn thương, để nó trầm cảm. Thì khi tu luyện nếu mà không có một thái độ đúng đắn đó, thì nó cũng tả tơi, thì nó cũng nát nhầu, thì nó cũng sai sót, và chúng ta đánh mất luôn chính mình trong cái công phu tu tập. Bất bình thường, tâm thần. Có rất nhiều người đã đi tới chỗ đó. Tôi không có ý hù dọa quý vị,
Đừng có sợ, tu tài tử thì không bao giờ tẩu hỏa nhập ma đâu. Phải tu gắt của kiệu thì mới có cơ hội tẩu hỏa nhập ma. Còn tu bữa đực bữa cái, tu nghệ sĩ, tu chơi chơi thì không có sao đâu. Còn khi nào mà muốn tăng tốc, khi nào muốn đạt trí tuệ lớn, khi nào mà đổ dồn 100% cho công phu đó, thì phải có cái bản chỉ đường thật là rõ ràng và chính xác. Mà cái người trao cái bản đồ đó phải là một người thầy trải nghiệm thành công, chứ không được mò mẫm trên mạng nha. Chứ không phải là thông qua một bài giảng hay cuốn sách nào nha. Phải sách gói tới ngay nơi mà vị thầy mà mình tin tưởng được, nhìn vào đời sống của vị thầy đó thì mới làm theo. Chứ không là trong suốt thời gian mà mình đi sâu đó, cái bản ngã mình nó sẽ giật dây mình, nó sẽ khiến cho mình thực tập sai lệch, thái độ sai lệch. Mà thật lòng mà nói, trong suốt 10 năm đầu tu tập đó, tôi chưa bao giờ được nghe tới cái cụm từ là thái độ tu tập sai lầm. Chưa được bao giờ nhắc tới cái cụm từ đó. Mà chỉ biết rằng là càng nỗ lực, càng tinh tấn là càng sẽ thành công. Mà nỗ lực tinh tấn trên một bản ngã là chết giấc. Cho nên cái chánh tinh tấn có nghĩa là gì? Là nỗ lực tinh tấn với một thái độ đúng đắn. Mà thái độ đúng đắn là gì? Là đều đặn nhưng mà thông thả. Thông thả có nghĩa là gì? Không hối thúc, không gấp gáp, không vội vàng, không hăng máu, không muốn trở thành một cái gì hết. Chỉ là giữ một tốc độ đều đặn. Ấy gọi là chánh tinh tấn. Và tất cả những cái kinh nghiệm này mình chỉ có thể có được từ những bậc trải nghiệm đi trước. Còn nếu không tự mình mò mẫm thì lâu lắm, hoặc là sẽ lạc lối lúc nào không hay. Bờ giác thì không xa lắm, chỉ ngại là nhiều bến mê thôi. Thì nếu chúng ta chưa có đi về tới đích vô ngã liền, thì chúng ta chỉ cần mỗi ngày đi về hướng đó thôi. Mỗi ngày cố gắng sống tử tế hơn, bao dung hơn, hiền lành hơn, nhường nhịn hơn, bớt phản ứng hơn, bớt nóng giận hơn, bớt làm phiền người khác hơn. Mỗi ngày sống trong sự tỉnh táo nhiều hơn, bớt mê mờ, bớt lừ đừ, bớt không biết mình đang nghĩ cái gì, mình đang muốn cái gì. Tức là phá vỡ cái bức màn vô minh của si ám. Mỗi ngày mình thấy mình rõ hơn, nhận diện phiền não kịp thời hơn, bớt đổ thừa người khác, thay vào đó quay trở lại quan sát thái độ của mình, quan sát tâm của mình. Nếu quý vị giữ cái công phu tu tập đều đặn như vậy thì chúng ta có niềm tin chắc chắn rằng chúng ta sẽ đi về tới đích của vô ngã. Mà không cần 10 năm hay là 20 năm đâu quý vị. Biết đâu trong một lúc nào đó quý vị tinh tấn đủ, thực hành miên mật đủ, niềm tin đủ, thì tuệ giác sẽ tới gõ cửa bạn. Are you ready? Vấn đề là bạn có sẵn sàng để đón nhận tuệ giác ấy hay không thôi. Nhiều khi gõ cửa quá trời, chả đi đâu mất, tìm kiếm cái gì đó. Mà đặc biệt nha quý vị, tuệ giác là cái thứ không bao giờ có thể tìm kiếm được. Hãy tìm kiếm là không bao giờ gặp. Nó ngộ như vậy đó. Tại vì tìm kiếm là gì? Là động cơ của phiền não, là muốn nữa rồi phải không? Là tham nữa phải không? Đừng chờ đợi, đừng hy vọng, cứ đều đặn thông thả, tinh tiến nỗ lực. Một ngày nào đó tuệ giác sẽ tìm tới bạn. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Cảm ơn đại chúng. Bây giờ chúng ta qua phần vấn đáp. Nam mô Phật Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni. Con xin chào thầy.
Con là Phật tử Diệu Phát, năm nay con 29 tuổi. Con có một cái thắc mắc, cũng đã gần 4-5 năm nay. Đó là con nghĩ là con rất là hơi bị nhạy cảm khi mỗi lần con học thêm mà về lịch sử chẳng hạn, khi mà con khám phá ra được một cái sự thật nào đó trong lịch sử thì con hay cảm thấy hoang mang. Và giống như là hồi xưa đến giờ mình nghĩ nó là như vậy, nó tốt như vậy, nhưng sau đó nó lại không giống như mình nghĩ. Rồi con có khi con lại cảm thấy có cái sự phẫn nộ. Thí dụ như khi con đi tham quan một cái bảo tàng, thì con được biết lịch sử. Thí dụ như có một cái nhóm người này họ đã tra tấn hay là đánh cắp cái cổ vật này để đem qua chỗ khác, ví dụ là như vậy, thì con lại cảm thấy rất là phẫn nộ. Bạn con nói gọn lại tí, tóm lại là dạ, thì con không biết là cái và cái này nó làm cho con cảm thấy giống như là con bị get lost thầy. Khi mà con nghe sư ông Nhất Hạnh giảng về cái việc là mình phải có cái truyền thông của mình với tổ tiên, thì con cảm thấy con không có truyền thông được như vậy, vì mỗi lần con nghĩ về những cái như vậy, con dạ, con không có cảm thấy tự tin được nữa. Dạ. Rồi, sư hiểu ý con nói rồi. Dạ. Khi mà mình có mong muốn tổ tiên của mình phải hào hùng, phải tốt đẹp, lịch sử của dân tộc mình phải là lịch sử hay, tuyệt vời, hay là những người thân của mình phải biết đối xử tử tế với nhau, tôi nghĩ đó là những cái đòi hỏi chính đáng. Nhưng mà bạn sẽ làm gì để con cháu của bạn trong tương lai sẽ nghĩ về bạn như vậy? Bạn có một chiến lược nào chưa? Bạn có cách nào để chỉ giữ được cái phần hay của mình thôi mà không để cho cái phần tệ nó đi ra không? Tổ tiên chúng ta cũng rất là cố gắng. Có thể thế hệ trước cũng không đủ may mắn như thế hệ ngày hôm nay. Thí dụ bạn có duyên được tiếp xúc với những cái hạt giống tâm hồn hay là tới tôn giáo, có nhiều thời gian để tiếp cận những giá trị tốt đẹp. Còn thế hệ trước tổ tiên phải lo tranh đấu nhiều thứ quá, cho nên họ không đủ khéo để chế phục những cái tham sân si, những cái phiền não, những cái oán hận trong lòng của mình. Cho nên tổ tiên chúng ta một mặt là cũng tạo ra nhiều giá trị tốt đẹp, và những giá trị tốt đẹp đó đã đi về phía chúng ta. Chúng ta có thọ hưởng ở trong đó. Và đồng thời tổ tiên chúng ta cũng để lại một ít hoặc là không ít những yếu kém, những điều chưa hoàn tất được, thì thế hệ chúng ta phải hoàn tất. Thế hệ chúng ta phải làm cái gì đó hay hơn thế hệ tổ tiên. Là tại vì sao? Tại vì chúng ta đã thừa hưởng rất nhiều từ phía trước, và chúng ta ý thức được điều đó. Và thêm nữa là cái bối cảnh chúng ta sống nó không có quá khắc nghiệt như bối cảnh thời đó. Cho nên chúng ta sẽ ghi lại cái gì đây trong cái lịch sử, trong cái history của chúng ta, để rồi con cháu chúng ta trong tương lai á, nó cũng thấy được những giá trị tốt đẹp của chúng ta, nó tự hào về điều đó, mà nó không có chú ý vào những cái yếu kém của chúng ta. Cũng là cầu may thôi, chứ chưa chắc là chúng ta sẽ làm tốt hơn thế hệ phía trước, và chưa chắc là chúng ta có thể che đậy hoặc là chuyển hóa được những cái yếu kém của chúng ta. Và rồi chúng ta cũng mong thế hệ tương lai đó làm ơn làm phước, con cháu của chúng ta chỉ nhìn vào ưu điểm thôi, đừng nhìn vào khuyết điểm. Thì tổ tiên chúng ta cũng vậy, cũng rất là mong chúng ta nhìn cả hai,
thấy có khuyết điểm nhưng mà cũng thấy luôn có ưu điểm, để có thương, có kính trọng, có biết ơn, đồng thời cũng thông cảm và hứa sẽ giúp đỡ tổ tiên hoàn tất phần còn lại. Tóm lại là khi chúng ta chưa đủ nội lực, khi chúng ta chưa quay vào bên trong đủ, khi chúng ta chưa có niềm tự tin rằng chúng ta sẽ sống một đời sống tốt đẹp, chúng ta sẽ làm chủ bản thân mình, chúng ta sẽ phát tiết hết những cái tinh hoa có trong con người chúng ta sẽ cố gắng tiếp tay với tổ tiên để phát triển những giá trị tốt đẹp. Chúng ta chưa đủ tin vào bản thân mình thì chúng ta vẫn còn hướng ra bên ngoài để trông chờ cái bên ngoài tốt đẹp cho chúng ta. Tức là chúng ta không muốn kết nối với những người không tốt đẹp, chúng ta không muốn liên hệ với những người không có giá trị tuyệt vời. Chúng ta chỉ muốn kết nối với những người tốt đẹp và chỉ có liên hệ với những người có giá trị tuyệt vời, nghĩa là chúng ta không có giá trị, không tìm thấy giá trị của mình. Còn khi chúng ta tìm thấy giá trị của mình thì chúng ta không có đòi nữa, chúng ta chỉ muốn cho, chỉ muốn hoàn thiện, chỉ giúp đỡ cho đối phương cố gắng hơn thôi. Thì tâm trạng của con không phải là sai và cũng không có gì đáng trách hết, nhưng mà con phải nhận diện được rằng đó là phiền não và đừng có tôn vinh nó, đừng có tiếp tục nuôi dưỡng cái thái độ đó. Thay vào đó dành nhiều thời gian để tu luyện nhiều hơn, để thấy được những cái hay cái đẹp mà tổ tiên đã cho mình. Và chúc con thành công. Cảm ơn thầy. Dạ, con thưa thầy, con là Liên Nhung. Dạ, thầy ơi, con đang bị một cái vấn đề, đó là khi con làm một việc gì đó cho người khác và khi con phát hiện ra rằng là người ta không có tốt như mình nghĩ, hoặc là con cảm thấy như bị ảnh hưởng, tổn thương đến cái tình cảm của con, thì con cảm thấy ray rứt, con cảm thấy bực bội với bản thân của mình, con cảm thấy rất là khó chịu. Nhiều khi con tự quan sát là tại sao con đang bị rối, là con không biết vì sao con bị cái cảm xúc như vậy, và con muốn rằng là từ nay nếu mà con đã giúp đỡ người đó rồi, dù cho không có như mong muốn của con, thì cái tâm của con nó vẫn còn tĩnh lặng, vẫn cảm thấy là bình thường với sự việc đó. Và cho con hỏi một câu nữa được không ạ? Đó là thầy dặn là khi mà tập thiền á, thì hãy quan sát cái tâm của mình. nhưng mà đôi lúc con chưa biết làm sao để thực tập nó được. Con chưa có làm được điều đó. Con xin cảm ơn. Cảm ơn câu hỏi của con. Trước hết là khi mà đối tượng được mình giúp đỡ mà không có đủ dễ thương đối với mình đó, thậm chí là gây phiền hà hay là gây tổn thương mình, mà mình cảm thấy buồn lòng khó chịu, thì suy nghĩ đó cũng là một cái phản ứng tự nhiên thôi, nếu mà mình tu tập chưa giỏi. Và mình phải ghi nhận điều đó là cái công phu của mình, cái trình độ tu tập của mình nó chỉ tới đây thôi. Và mình ghi nhận rất là rõ. Và mình hứa với lòng mình rằng là nếu mình tu tập khéo hơn, có phẩm chất hơn, thì thái độ mình sẽ khác. Mình tin rằng một ngày nào đó mình sẽ làm được. Đó là dù người đó có như thế nào thì mình vẫn giữ được cái sự trong sáng, hay là cái tâm hồn đôn hậu, ngọt ngào, dễ thương của mình. Và mình sẽ đi về cái hướng đó mỗi ngày bằng cách là học cách quan sát tâm. Thì câu thứ hai của con nó cũng liên quan tới câu thứ nhất. Quan sát tâm có nghĩa là quan sát cái thái độ phản ứng của mình. Dễ hiểu hơn là quan sát thái độ. Thường là thích hay là không thích, tôn trọng hay là không tôn trọng, nể phục hay là chán ghét, rồi muốn níu đối tượng đó lại hay là muốn đẩy đối tượng đó ra, thì bao giờ nó cũng trong hai nhóm tham và sân hết. Chắc chắn là rơi vào trong hai nhóm đó. Trừ khi mình có chánh niệm mạnh thì thoát khỏi hai nhóm đó. Thì mình cứ kiểm tra liên tục là tôi nói câu này, tôi làm hành động này, tôi suy nghĩ như vậy, tôi phản ứng như vậy là có phiền não không? Có tâm mong cầu không? Có tâm chống cự không? Có bản ngã nó lẫn khuất trong đây không? Nhưng mà để làm được một cái điều khó nhằn như vậy đó, thì con phải thực tập quan sát những cái đơn giản hơn, dễ hơn, cụ thể hơn, như là quan sát bước chân, quan sát hơi thở,
quan sát từng động thái cử chỉ một thời gian khá thuần thục rồi, thì con bắt đầu học cách quan sát những phản ứng bên trong của mình. Thì có thể gọi là thái độ hoặc là những cái phản ứng của mình, thì con sẽ thấy được. Và dù con đã giúp người đó trong một giai đoạn con không có phản ứng gì cả, đến một lúc con kiệt sức con có phản ứng, thì như vậy cũng đã rất giỏi. Giỏi là vì con đã thực hiện được một cái chức năng quý giá của con người là lợi tha. Tuy nhiên là con đang bị mất một cái nền tảng, đó là tự lợi, tức là tu thân. Tức là chúng ta mãi mê lo giúp đỡ người khác mà quên dọn dẹp những cái rác rến bên trong. Cho nên trong quá trình phụng sự hay giúp đỡ người khác, những cái phiền não đó nó cũng đã đi theo, bản ngã nó cũng đã đi theo. Thì cái sự tổn thương đó nó báo hiệu cho chúng ta biết là bản ngã chúng ta nó đang trồi dậy. Và nếu trồi dậy như vậy thì sự giúp đỡ dành cho người kia sẽ không trọn vẹn, sẽ có điều kiện. Ít nhất là anh phải tôn trọng tôi thì tôi mới giúp đỡ anh. Đó vẫn là một thứ điều kiện. Nhưng mà nói cho cùng thì chúng ta không phải là Bồ Tát, cho nên không cách nào mà chúng ta giúp đỡ người khác mà không điều kiện hoàn toàn được. Nếu chúng ta có giỏi thì chúng ta bớt lại những điều kiện không cần thiết. Cái điều kiện nào nó quá sức cần thiết, thí dụ như là ít nhất người đó đừng có làm tổn thương mình, là một điều kiện cần thiết, thì mình giữ lại. Còn những điều kiện như là phải biết ơn, rồi phải có thái độ nuông chiều, rồi phải tôn vinh ca ngợi hay là luôn nhớ nghĩ về mình đó, nếu được thì buông bỏ bớt. Rồi tới một ngày nào đó cái điều kiện cuối cùng cũng không còn nữa, thì ngày đó chúng ta đã đạt được những giá trị, những bước đi rất lớn trong đời sống tâm linh rồi. Cảm ơn bạn. Con cảm ơn thầy. Mời anh đứng lên. Phải nhường cho cô trước. Dạ, Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Con xin quý chào thầy, và con xin tri ân quý thầy và trong ban tổ chức đã cho con và các đại chúng ở đây có được cái duyên lành để nghe được bài pháp này. Trước tiên con xin cảm ơn chùa Giác Ngộ Thượng tọa Thích Nhật Từ đã bao dung và lòng tâm mẫn đến cái khổ của chúng sinh của chúng con ạ. Nam Mô A Di Đà Phật. Dạ. Con thì cái tư tưởng của con lúc nào con cũng muốn xa gia đình. Giống như là con nghĩ không có con thì mọi người cũng sống, mà có con mọi người cũng như thế. Con của con năm nay cũng lớn rồi, giống như bữa hôm con có trình bày với thầy lúc trước với thầy. Dạ, con có cái chuyến có là qua Tết đó thầy, là cái sư cô ở bên Mỹ á, có làm giấy tờ cho con qua bển phục vụ chùa. Thì trong tâm con nghĩ con phải dứt gia đình con đi một thời gian để cho họ biết có thể sau này con đủ duyên con sẽ làm được cái chuyện lớn giống như con đi ở chùa luôn. Câu hỏi đặt ra là tại sao chị muốn rút ra khỏi gia đình? Vì cái gì? Dạ vâng, cái đầu tiên của con á thì con thấy sống trong hoàn cảnh nào con thấy nó cũng khổ. Có ở nhà con cũng làm việc nhiều, con cũng như thế, mà con ra ngoài con làm việc nhiều cũng như thế. Chi cho bằng con đi ra ngoài có thể cái sự tu tập của con nó thuận lợi và con hồi hướng cái phước đó cho gia đình của con thôi. Chứ con thấy có con ở nhà cũng không giúp đích được đó gì là hết. Mình nghĩ theo kiểu của mình chứ sự thật chưa chắc là vậy. Thì có nhiều khi mình làm cái quyết định đó là vì bản thân của mình. Mình muốn tìm sự tự do, giải thoát cho mình, tìm sự thoải mái, hay là những công việc nào mà mình thấy phù hợp với mình hơn. Tất nhiên là chị có quyền như vậy, tại vì chị đã cống hiến rất là nhiều rồi. Và nhất là nếu chị đang trong tình trạng là mệt mỏi, cạn kiệt năng lượng á, thì chị cũng có thể xin người thương của chị cho chị một cái giai đoạn được tĩnh tu, được nạp năng lượng, được nuôi dưỡng giá trị tâm hồn. Nhưng chị vẫn còn cái trách nhiệm với họ, tại vì đó là người thương của chị. Có thể trước đây đó chị chưa đủ khéo, phiền não chị nó còn chi phối trong những cái hành động tử tế của chị, cho nên nó chưa có tác động lớn đối với những người thân yêu của mình. Thì nếu mà chị được người thương chị đồng ý cho chị sử dụng một cái khoảng thời gian để tu luyện, mà chị phải tu luyện thiệt, phải quay vào bên trong, phải nhìn thấy chính mình, thấy những giới hạn của mình, phải chuyển hóa được phiền não, chứ không phải đi qua đó làm từ thiện nữa. Làm sao mà chị khi quay trở về chị phải khác trước khi chị đi, nhẹ nhàng hơn, bình tĩnh hơn, lắng nghe hơn, và có lòng muốn thấu hiểu và nâng đỡ người khác hơn á. Thì như vậy chị mới thấy rằng là chị đã làm tròn cái chức năng, cái trách nhiệm của mình. Thì lúc đó lòng chị nó mới im ấm, nó mới nhẹ nhàng, nó mới thảnh thơi được. Chứ cốt là chị thương yêu họ. Bây giờ giận hay là
có một chút cái phiền não trong tâm thì chị cho rằng là chỉ có tách ly thì mới tốt cho nhau thôi. Nhưng mà sư vẫn tin rằng chị càng rời xa họ thì sẽ càng nhớ thương họ và càng hướng về họ thôi. Vốn chị là người tử tế mà, chị đâu có bỏ rơi ai được. Cho nên chị chỉ có thể sử dụng thời gian này riêng cho chị với điều kiện là sẽ quay về với một thái độ khác hơn, tốt đẹp hơn, để giúp cho những người thân mình có những cái bước đi xa hơn trên cái con đường hạnh phúc. Và chúc chị thành công. Dạ, A Di Đà Phật, con xin cảm ơn thầy ạ. A Di Đà Phật. Dạ, con chào thầy. Thì hôm nay con cũng có duyên đến đây để được thầy chia sẻ về cái bản ngã và vô ngã. Thì con thấy con cũng có một câu chuyện là về bản thân con muốn được xin cái sự chia sẻ của thầy. Là trong công ty của con thì con có một bạn đồng nghiệp, thì lúc mà xuất phát điểm hai đứa thì vô cũng như nhau, rồi hai đứa rất là thân. Mọi vấn đề trong công việc cuộc sống hai đứa đều cùng trao đổi, cùng hỗ trợ nhau để phát triển, để tiến bộ. Thì bây giờ cái vị trí của hai đứa cũng thay đổi, cũng phát triển cùng với nhau. Nhưng mà thời gian gần đây, khoảng nửa năm về trước, thì con biết được bạn thân của con á, nó có một số vấn đề về cái tiền bạc và một số vấn đề nào đó nhạy cảm, mà thấy tự nhiên con có một cái cảm giác là sao muốn xa cách, muốn tránh xa các bạn này ra, rồi về Facebook, rồi mọi cái vấn đề liên lạc tự nhiên vô hình một cái chứ mình cũng không muốn liên lạc với người này nữa. Thì thực tâm là con không có ghét hoặc là con không có cái gì hết, nhưng mà con cũng không biết là cách con đối xử với bạn như vậy là như thế nào và làm như thế nào để mình tránh được cái tâm niệm như vậy. Con xin cảm ơn. Nếu ngày mai bạn được tin là người bạn của bạn đang gặp một tai nạn, rơi vào một cái chứng bệnh, cơn bạo bệnh, không thoát được, bạn nghĩ bạn sẽ làm gì? Dạ, thì cái chuyện đầu tiên là sẽ giống như là trước mắt là mình không biết là mình có thể giúp được gì, nhưng mà chắc chắn là mình sẽ đến. Và sẽ không còn giận nữa. Làm gì được làm cho người bạn của mình, phải không? Dạ. Vậy thì ở trong bạn vẫn còn một cái tình bạn đó, nhưng mà bạn cũng vẫn đang bị một cái phiền não nó bao lấy cái tình bạn đó. Phiền não này nó là một cái điều rất là tự nhiên, bản năng của con người là tự vệ thôi. Nhưng mà nếu bạn có trí tuệ, hoặc là bạn có đủ sự định tĩnh, bạn quay trở về với chính mình đủ lâu, năng lượng đủ mạnh, thì cái thấy bạn sẽ khác. Tại vì cái phản ứng mà muốn né tránh một cái người xấu, nó chỉ là một cái người đang yếu thôi, hoặc là trẻ con thôi. Còn mình là một người đàn ông đích thực, một người mạnh mẽ đó, thì dĩ nhiên một người đàn ông vẫn có những lúc yếu, những lúc tụt năng lượng, thì mình chấp nhận. Trong cái khoảng thời gian này nè, tôi chưa làm được hết cái the best của một người đàn ông đích thực, cho nên tôi chấp nhận là tránh xa bạn. Tại vì tôi yếu, tôi không thể ra gió được. Nhưng mà tôi hứa với lòng là trong một giai đoạn ngắn thôi, tôi sẽ hoàn tất. Tôi sẽ dọn dẹp cái phần rác rến của mình, những cái yếu kém của mình, để tôi vượt ra khỏi cái sự sợ hãi đó, để tôi đến với bạn, để tôi giúp đỡ được cái gì cho bạn thì tôi giúp. Khi bạn có suy nghĩ đó thì bạn đã có hướng đi rồi, là bạn đang đi về cái hướng đúng đắn rồi. Còn hơn là bạn hoàn toàn đồng nhất mình với suy nghĩ rằng là né được thì né, tránh được thì tránh. Tại vì chẳng phải là người xưa có nói gần mực thì đen, gần đèn thì sáng sao? Bạn ơi, câu đó chỉ dành cho người yếu thôi. Còn người mạnh thì gần mực gần đèn gì không quan trọng. Quan trọng là giữ được cái phần của mình, và thậm chí là còn có trách nhiệm cảm hóa người khác nữa kìa. Hồi nãy tôi hỏi bạn là nếu người đó sa cơ thất thế, nếu người đó tù đài, nếu người đó rơi vào tai nạn nào đó, thì thái độ của bạn sẽ như thế nào? Thì rõ ràng là bạn sẽ tha thứ và sẽ đến để giúp đỡ người đó, được cái gì thì giúp. Rõ ràng rằng khi cái bản ngã người đó đó rớt dưới cái bản ngã của mình đó, thì mình sẽ xóa tan hết những cái giận hờn, những cái bực tức. Còn khi người đó đặt ngang cái bản ngã của mình, thậm chí là họ đặt trên cái bản ngã của mình, dám coi thường mình, dám qua mặt mình, vân vân đó, thì sự chấp nhận và tha thứ không thể xảy ra được. Cuối cùng là chúng ta vẫn kẹt ở nơi cái bản ngã. Bản ngã nó đã không cho phép chúng ta thể hiện được cái tinh hoa nhất, tốt đẹp nhất của con người chúng ta. Cho nên thái độ của bạn không phải là sai, nhưng mà chưa có giỏi, chưa đủ giỏi. Mà nếu bạn giỏi, ráng thêm một bước nữa, thì bạn sẽ làm điểm tựa tinh thần cho con bạn, cho những thế hệ tương lai. Tại vì bạn đã vượt qua những bài tập khó như vậy. Chúc bạn thành công. Thứ nhất con xin chào thầy, và cho con gửi lời chúc sức khỏe của thầy luôn luôn được nhiều sức khỏe ạ. Thầy cho con hỏi một câu hỏi là trước đó con có học thiền qua những cái băng giảng của nhiều thầy dạy á,
Rồi con có học thiền, rồi ở nhà con giống như một ngày là con tập khoảng 1 tiếng hoặc 45 phút, một ngày con tập khoảng 5-6 lần như vậy. Thì con tập khoảng được 1 tuần, giống như là muốn suy nghĩ nó cũng không suy nghĩ được, nó cũng theo hơi thở, nó im lặng hoài. Thì con được 2 tháng như vậy. Thì sau 2 tháng đó thì con ngồi nữa không được. Con càng ngồi nó càng phiền não, mà càng ngồi nó càng vọng tưởng. Một ngày con ngồi 5-6 lần, khoảng 5-6 tiếng luôn mà con cũng không ngồi được nữa. Thầy chỉ cho con biết giờ phải làm sao hả thầy? Trước hết là bạn học thiền ở đâu rồi? Con học trên YouTube, trên coi mấy Ôi thầy trời đất giảng. ơi. Tại con không biết địa chỉ ở đâu để đi đến học á. Không phải, tôi không có ý nghi ngờ các vị thầy đó. Dạ. Nhưng mà nếu bạn nghiên cứu trên YouTube để bạn thực hành á, Dạ. thì chỉ nên thực hành nhẹ nhẹ sơ sơ để nó bớt suy nghĩ, bớt căng thẳng thôi. Dạ. Còn mà hành thiền liên tục một ngày mà 5-6 tiếng như vậy thì bắt buộc bạn phải xách gói tới một cái trung tâm thiền. Ở nơi đó có những vị thầy giỏi về thiền, chỉ vẽ kỹ thuật cho bạn một cách đầy đủ nhất. Và bạn phải trải nghiệm tại trung tâm thiền đó luôn, ít nhất là 7 ngày cho tới 10 ngày. Rồi bạn mới biết cách ứng dụng những kỹ thuật đó vào trong cái bài của mình như thế nào. Đó là chưa nói, hồi nãy tôi có nói là cái thái độ hành thiền của mình đó cũng mang tính quyết định. Nếu mà bạn nôn nóng để đạt một cái gì là thất bại ngay lập tức. Cái cách mà bạn những cái mà bạn đang trải qua đó, nó cho tôi thấy rằng là bạn hơi nôn nóng, bạn hơi vội vàng, và bạn nỗ lực quá mức, nó thiếu sự thư giãn, nó thiếu sự cân bằng, và nhiều nhất là nó thiếu cái kinh nghiệm để theo dõi hơi thở. Cho nên là bạn bị kẹt vào trong cái pháp hành của mình đó. Thì lời khuyên của tôi là bạn tạm thời đừng thực tập gì cả, chỉ nhắc mình thả lỏng thư giãn thôi. Nếu được thì bạn tập cho tôi 3 thứ. Một là làm mọi thứ chậm lại một chút và cảm nhận. Ví dụ đi chậm thì cảm nhận bước chân, nói chậm thì cảm nhận giọng nói, làm việc chậm thì cắt cà rốt chậm để cảm nhận cái động thái cử chỉ của mình. Con có làm thì ăn uống chậm để cảm nhận vị của thức ăn. Cái thứ hai là thư giãn cho sâu và cảm nhận. Thư giãn sâu nó không phải là thư giãn hời hợt. Thí dụ bạn thả lỏng 2 cánh tay, nếu bạn điều kiện tại thời điểm đó nó cho phép, thả lỏng sâu các cơ bắp trên gương mặt. Sâu tức là nó phải vài phút, và bạn phải cảm nhận sâu vào trong đó, rồi cảm nhận các cơ bắp khác trên cơ thể. Rồi khi đi bạn cũng thư giãn nè, ngồi cũng thư giãn nè, nói cũng thư giãn nè, làm việc cũng thư giãn nè. Là 2 bài tập phải không? Bài tập thứ 3 đó là thở và cảm nhận hơi thở tự nhiên trong bất cứ lúc nào. Bây giờ bạn đừng có ngồi nữa, tạm thời đừng có ngồi thiền nữa, mà bất cứ lúc nào đi đứng ngồi nằm, nếu nhớ thì bạn liên kết với hơi thở. Nhưng mà nhớ có sự thư giãn trong đó nè, nhớ có sự chậm rãi trong đó. Nghĩa là 3 sự thực tập có thể dồn ở trong một. Mà đặc biệt bạn có thể tạm thời khoan chú ý tới hơi thở, mà đặc biệt chú ý tới cái sự thư giãn. Rồi tiếp theo đó đó, nếu bạn đã có ý thức muốn thực tập sâu về thiền thì phải tìm một cái trung tâm thiền. Bạn thực tập theo dòng thiền của ai? Nếu mà không tiết lộ cũng được thì bạn phải đi tìm tới nơi cái vị thầy đó. Con trên băng giảng của thầy Hòa Thượng Thích Thanh Từ á, rồi con tập theo. Thì bạn phải đi lên Trúc Lâm hay là Thường Chiếu, Viên Chiếu để nhờ các vị thầy có nhiều trải nghiệm trên đó chỉ điểm cho mình. Cho con hỏi là con muốn học thiền mà địa điểm của thầy dạy á, thì cho con địa chỉ được không thầy? Đây là câu hỏi khó nhất. Đang đi dạy thiền dạo chưa có chỗ. Tại vì con rất là thích. Con rất là thích nghe thầy giảng á, cho nên ngày nào con cũng mở nghe thầy giảng hết trơn, là những cái phương pháp mà ngồi thiền như thế nào á, con cũng áp dụng theo. Nhưng con nghe con rất là thích. Thì cũng tiết lộ với bạn và đại chúng là đang cố gắng để xây dựng một trung tâm thiền ở Việt Nam, mà chắc là 5 nữa mới có. Còn hiện tại thì chưa giúp được. Và kể cả cái trung tâm mà để hàm dưỡng về tâm lý chắc cũng hy vọng là 1 năm nữa mới có được. Bây giờ tạm thời nghe sư giảng ở trên YouTube, và những cái bài hành thiền mà sư giảng trên đó nó cũng tương đối nhẹ, chưa có đi sâu. Những bài đi sâu chưa có dám tung lên, nó chỉ những bài nhẹ nhẹ thôi. Thì bạn tập theo những bài nhẹ nhẹ đó trước. Và một cái người mà chưa được hướng dẫn kỹ lưỡng như bạn đó, thì bạn chỉ nên tập một ngày nhiều lắm là 1 tiếng thôi. Thậm chí là bạn chia nhỏ ra 15 phút ngồi thiền,
15 phút đi thiền hành, rồi 15 phút người thiền, Dạ. 15 phút đi thiền hành. Thì khi nào bạn thấy ổn, thấy vững, thấy thoải mái, dễ chịu, thơ thới nhẹ nhàng thì tăng thêm nửa tiếng nữa. Dạ. Chúc bạn thành công. Dạ, cảm ơn thầy. Mời bạn phía sau luôn. Dạ, rất cảm ơn sư về ngày hôm nay. Dạ, cho con phép hỏi. Con cũng biết là thiên đàng chỉ là một cái state, tức là một cái trạng thái chứ không có thực. Thì con đôi khi con cảm thấy buồn và phiền não dâng lên trong lòng ấy, thì con suy nghĩ mình chỉ muốn là giống như những cánh chim hạc được bay đi và được giải thoát khỏi thực tại, hoặc được bay giống như kiểu là siêu nhân hay Tôn Ngộ Không vậy. Để làm thế nào được ý muốn nói là tìm được cái thư thái mà quên đi cái nỗi buồn và phiền não ở tạm thời đó. Bạn có thể thực tập theo cách của tôi thử xem. Là sau khi song thân tôi mất, tôi cũng bị trầm cảm nặng. Và lúc đó tôi đi lên trên Đại Ninh nhập thất, định là nhập 3 tháng, nhưng mà tháng đầu tiên là ngủ không, ngủ ly bì, đến nỗi là không biết ngày hay là đêm, không biết là mộng hay là thực. Bỏ ăn luôn, ngủ, chỉ có ngủ cho nó bớt đau đớn. Tôi nghĩ là mình bị hai cái vết thương một lúc là mất cả song thân, một lúc là mình cảm thấy mình bị thất bại trên con đường tu tập, tức là rất là đau khổ. Thì tôi ngủ như vậy, nghĩ là trên 1 tháng đó, thì một buổi sáng nọ tôi nghe một cái bản nhạc rất là hay, biết từ đâu đi tới, và tôi cố gắng định thần thì mà đoán không ra được. Thế tôi quyết định là tung chăn ra nhìn thử, thì nắng nó bắt đầu xuyên qua cửa sổ, và tôi cố gắng lắm mới chồm tới cửa sổ thì nhìn thấy một con chim mẹ và 5 con chim con đang hót líu lo. Nhưng mà trong đầu tôi lại nghe là một bản nhạc chứ không phải là tiếng chim hót, tại mình đang không ổn mà, tâm tưởng mình nó đang hoạt động một cách không có cân bằng. Thì nhưng mà 5 con chim đó bắt đầu thu hút tôi. Con chim mẹ nó bay như thế nào thì 5 con chim con nó bay như thế đó, rất là đẹp, giống như là một vũ điệu. Mình đang xem một cái chương trình trình diễn, và tôi say sưa nhìn cho tới cả giờ đồng hồ. Thì lúc đó tôi cũng nghĩ là mình phải như con chim, đó là ước gì mình như con chim là mình có thể bay được. Và lúc đó tôi cũng hơi không có bình thường, tôi bắt đầu tôi bay qua cái cửa sổ đó. Tôi ở trên gác á, nhưng mà tới khi mà tôi dỡ 2 chân lên thì dỡ không được, dỡ được có 1 chân. Thì tôi biết là mình không phải là con chim. Nhưng mà may là tôi vẫn còn đủ tỉnh để nhận ra được một điều, đúng hơn là ngộ ra được một điều, rằng là tại sao con chim nó thưởng thức được cái vũ điệu trời cho của đó là bay, mà mình không thưởng thức được vũ điệu của một con người. Tại sao mà mình cứ phải làm cái này làm cái kia, rồi chịu trách nhiệm cho cái này, chịu trách nhiệm với cái kia, rồi trở thành cái này cái nọ, mà tại sao mình không sống một đời sống thực của mình trước cái đã, sống cho phát tiết hết cái tinh hoa của đất trời cho mình đi. Thì vũ điệu của con người là gì? Là đi. Cho nên là tôi bắt đầu đi. Nhưng mà tôi bắt chước con chim là bất cứ vũ điệu nào được tung ra là phải cảm nhận, cảm thụ hết lòng. Lúc đó tôi chưa có biết gì về thiền hết, mặc dầu là lúc ở trong tu viện là đọc nghiên cứu rất nhiều về thiền tông Trung Hoa. Thì tôi bắt đầu đi những bước chân chậm rãi từ ở trên gác đi xuống cái cầu thang ọp ẹp đó, rất là nhẹ nhàng và cẩn trọng. Bắt đầu tôi thấy nó nhẹ nhõm trong người, nó rung mình vậy, giống như là mình từ cõi chết mới trở về. Và bắt đầu tôi đi khắp cái ngọn đồi đó, đi qua đồi Thông, đồi Sim, rồi đi qua cây cầu dây, rồi đi suốt một tuần lễ. Càng đi càng thấy nhẹ nhõm, càng đi càng kết nối với thực tại, càng đi càng thấy tỉnh ra. Nghĩa là tâm của tôi thay vì lúc nào cũng nhớ tới quá khứ với những cái thất bại, với những cái tổn thương, với những cái mất mát, thì bây giờ nó lại kết nối với thực tại. Nó tạm thời không kết nối với quá khứ nữa, mà đối tượng để nó kết nối là đôi chân của tôi. Và tôi bắt đầu thấy đôi chân mình nó kỳ diệu vô cùng. Tức là nhờ nó mà mình thoát khổ, nhờ nó mà mình không còn vọng tưởng tới quá khứ nữa, và bắt đầu lấy lại sự tươi tỉnh, lấy lại sự cân bằng. Rồi từ đó tôi mới lấy trong cái gói hành trang của mình cái cuốn sách của thiền sư Ajahn Chah được dịch sang tiếng Việt. Tôi có mang theo mà tôi có bao giờ đọc đâu. Và trong đó có hướng dẫn rất kỹ về thiền ngồi, về thiền hành.
Thì những gì mà tôi thực tập từ thiền đi đó cơ bản là rất là giống với thiền hành. Đó là gì? Thả lỏng và thư giãn, cảm nhận bước chân, cẩn trọng và thưởng thức hết lòng. Có một số kỹ thuật thì nó chưa có đạt tới của thiền hành thôi. Rồi từ đó tôi bắt đầu tập ngồi thiền, theo dõi hơi thở vân vân. Nghĩa là cái phương pháp mà tôi đi vào thiền không phải là ngồi thiền mà là đi thiền. Thì bạn thử thực tập như tôi coi có thoát được không. Chúc bạn thành công nha. Xin chào quý thính giả, chào mừng trở lại với hành trình sống tỉnh thức. Hôm nay, ta cùng bước vào một chủ đề rất đặc biệt. Sống trọn vẹn từng phút từng giây, một thông điệp tưởng chừng đơn giản, nhưng lại là bí quyết sâu sắc nhất để sống hạnh phúc. Thông điệp này được chia sẻ trong một buổi pháp thoại đầy cảm hứng của thầy Minh Niệm. Bạn có đang sống thực sự hay chỉ đang tồn tại? Chúng ta hãy cùng khám phá. Thực tại là điều duy nhất ta có. Thầy Minh Niệm dạy, quá khứ đã qua, tương lai chưa đến. Thực tại mới là cánh cửa duy nhất để chạm tới an lạc. Nhiều người sống trong nuối tiếc hoặc lo lắng, để rồi quên mất khoảnh khắc hiện tại đang trôi đi mãi mãi. Mỗi phút giây đều là hạt ngọc của sự sống, nếu ta biết quay về với hơi thở, với thân tâm mình. Gợi ý thực hành. Thiền hơi thở 1 phút mỗi giờ. Uống nước, ăn cơm, đi bộ đều có thể là thiền nếu ta đặt toàn bộ tâm trí vào đó. Vì sao ta đánh mất hiện tại? Vì chạy theo thành tích, kỳ vọng, mạng xã hội, ta dần sống trong ảo ảnh. Ta sống mà như mơ ngủ phản xạ, vội vã, không thật sự hiện diện. Thầy nói, khi tâm không ở đây, ta không thể hạnh phúc. Gợi ý thực hành. Đặt câu hỏi mỗi giờ, tôi đang thật sự ở đây không? Tắt thông báo điện thoại 1 giờ mỗi ngày để trở về. Phép màu từ những điều giản dị. Một tia nắng, tiếng chim, ly trà nóng đều là phép màu nếu ta có mặt trọn vẹn. Người tỉnh thức không cần tìm niềm vui lớn lao, họ tìm ra hạnh phúc từ những điều nhỏ bé. Sống chậm lại, không có nghĩa là thụ động mà là chọn sống sâu sắc hơn. Gợi ý thực hành. Viết 3 điều nhỏ khiến tôi mỉm cười hôm nay trước khi ngủ. Ngồi 3 phút yên lặng mỗi sáng để lắng nghe chính mình. Tỉnh thức con đường sống đầy đủ nhất. Tỉnh thức là trở về với chính mình. Khi ta tỉnh thức, ta giảm khổ đau và tăng hiểu biết. Cuộc sống không cần thay đổi. Chỉ cần ta nhìn bằng con mắt mới, trái tim mới. Chỉ cần thở và mỉm cười, đó là cách sống sâu sắc nhất. Thầy Minh Niệm. Gợi ý thực hành. Mỗi sáng, chạm tay lên ngực và nói, tôi đã sẵn sàng sống trọn vẹn hôm nay. Dành 1 ngày mỗi tuần không tranh luận, chỉ quan sát và lắng nghe. Chạm vào sự sống. Bạn thân mến, khoảnh khắc hiện tại không bao giờ lặp lại. Khi bạn sống thật sự với từng phút giây, bạn sẽ thấy đời sống trở nên sống động hơn bao giờ hết. Mỗi hơi thở tỉnh thức là một điều kỳ diệu, và bạn có thể bắt đầu điều đó ngay bây giờ. Phần 2 năm câu chuyện thiền định minh họa. Câu chuyện, chiếc đồng hồ đứng yên nhưng biết yêu thương. Trong một buổi thiền sáng, một anh thiền sinh mang đến lớp một chiếc đồng hồ bỏ túi cũ kỹ. Nó không còn chạy nữa, kim dừng hẳn ở 7 giờ 15 phút. Anh chia sẻ trong buổi chia sẻ cảm nhận, tôi thấy nó vô dụng, cứ muốn vứt nó đi. Nhưng tôi vẫn giữ, chẳng hiểu vì sao. Thầy Minh Niệm nhìn chiếc đồng hồ một lúc lâu, rồi mỉm cười hiền hòa. Con nghĩ nó vô dụng, chỉ vì nó không còn đo được thời gian. Nhưng nếu nhìn kỹ, con sẽ thấy, chính vì nó đứng yên mà nó không bị cuốn vào dòng chạy vội vã như ta. Nó đang mời con dừng lại. Thầy nhẹ nhàng đặt chiếc đồng hồ vào tay anh thiền sinh và nói tiếp, con không cần phải đúng giờ để trở nên có giá trị, cũng như con người không cần phải luôn thành công, luôn đúng, luôn được yêu mến, mới xứng đáng sống. Chỉ cần hiện diện và biết thương yêu, thế là đủ. Ý nghĩa câu chuyện, sống trọn vẹn không phải là luôn chạy đúng lịch trình cuộc đời, mà là biết dừng lại,
để sống với trái tim dịu dàng. Gợi ý thực hành. Mỗi ngày chọn một đồ vật cũ, sách, ảnh, đồng hồ để ngồi yên 5 phút, nhìn ngắm và gửi đến nó một lời biết ơn. Câu chuyện Người chèo đò và phép màu không nổi giận. Trên dòng sông Hiền Hòa, có một ông lão chèo đò sống đã hơn 40 năm. Ông nổi tiếng là người chưa bao giờ nổi giận, dù thời tiết xấu, khách lỡ hẹn hay những lời phàn nàn nặng nề. Người dân gọi ông là ông Đò Thiền. Một ngày nọ, có một thương gia trẻ tuổi nóng nảy đến, vừa bước lên thuyền đã mắng, sao đò cũ quá vậy? Ông đi chậm quá, tôi sắp trễ rồi. Ông Đò không nói gì, chỉ nhẹ nhàng chèo. Lát sau, thương gia thở dốc hỏi, sao ông không tức giận khi tôi nói vậy? Ông Đò nhìn lên bầu trời và đáp, bởi vì nếu tôi nổi giận, thì tôi cũng khổ như anh. Mỗi khi ai đó ném cho ta một củi lửa, ta có thể chọn không đốt nó lên. Thương gia ngồi im, và lần đầu tiên trong đời, anh thấy nhẹ trong lòng, dù thuyền vẫn đang trôi chậm. Ý nghĩa câu chuyện: khi ta sống trọn vẹn với sự bình an bên trong, không ai có thể lấy mất nó, trừ khi ta cho phép. Gợi ý thực hành. Khi ai đó làm bạn tức giận, đừng đáp lại ngay. Hãy hít sâu 3 lần, rồi thầm hỏi, tôi đang đốt lửa hay tắt lửa trong tim mình? Câu chuyện Lá rụng và cô bé sợ mùa thu. Một cô bé mỗi lần đến mùa thu là buồn rười rượi. Cô không muốn nhìn lá vàng rụng, không muốn thấy cái cây trơ trụi. Một hôm trong giờ thiền đi, cô bé dừng lại trước một cây cổ thụ gần như đã rụng hết lá. Cô òa khóc. Thầy Minh Niệm nhẹ nhàng đến gần, hỏi, con thấy buồn vì cây không còn lá, phải không? Cô gật đầu, nói nhỏ, cây như đang chết. Thầy mỉm cười và khẽ nói, không con ạ, cây đang thay áo. Lá rụng không phải là cái chết mà là lời hẹn gặp lại mùa xuân. Trong sự rụng rơi có một niềm sống rất sâu. Thầy lấy một chiếc lá vàng đặt lên tay cô bé. Con người cũng vậy. Mỗi buồn đau đều có lý do. Khi con biết chấp nhận và nhìn sâu, con sẽ thấy ngay dưới nỗi buồn là một mầm sống mới đang chuẩn bị nở ra. Ý nghĩa câu chuyện: sống trọn vẹn là dám đối diện với mùa thu trong lòng và biết rằng mùa xuân luôn chờ sau đó. Gợi ý thực hành. Khi buồn, hãy viết xuống mình đang rụng lá gì trong lòng và mình đang chuẩn bị chồi non gì. Câu chuyện Chén trà nguội và cơ hội đã qua. Có một người khách ghé chùa, được mời chén trà nóng thơm ngát, nhưng anh ta mải mê lướt điện thoại, gọi cuộc này đến tin kia, cho đến khi chén trà nguội hẳn. Lúc anh định uống, anh nhăn mặt, trà nguội rồi, tiếc quá. Thầy nhìn anh, rồi từ tốn nói, trà giống như khoảnh khắc. Nếu ta không có mặt trọn vẹn khi nó còn nóng, thì ta chỉ còn lại tiếc nuối. Anh cúi đầu, im lặng rất lâu. Thầy tiếp lời, cuộc đời có rất nhiều chén trà nóng, là một ánh mắt mẹ nhìn, một tin nhắn chưa trả lời, một buổi sáng nắng đẹp. Nếu ta không có mặt đủ đầy, rồi sẽ có một ngày, ta ước gì mình quay lại để uống trọn. Ý nghĩa câu chuyện: mỗi khoảnh khắc là một món quà, nếu không mở ra, món quà ấy sẽ tan đi như hương trà. Gợi ý thực hành. Mỗi sáng, khi uống bất kỳ đồ uống nào, đặt tay lên ly và nói thầm, tôi biết ơn giây phút này. Câu chuyện Chú Tiểu và tiếng chuông buổi sáng. Chú Tiểu Tâm là người được giao việc thỉnh chuông mỗi sáng ở thiền viện. Ban đầu chú rất thích, nhưng rồi sau một thời gian, chú thấy tiếng chuông chẳng còn đặc biệt, chỉ là công việc lặp lại. Một hôm, chú thỉnh chuông xong và thở dài, lại một sáng như mọi ngày. Thầy nghe thấy, mời chú ngồi bên hiên và hỏi, con nghĩ tiếng chuông đã giống hệt nhau mỗi sáng? Chú gật đầu. Thầy im lặng, rồi nhẹ nhàng hỏi, vậy con có giống hệt hôm qua không? Chú ngạc nhiên. Thầy nói tiếp, mỗi sáng con là một con người mới.
Nếu con thực sự có mặt khi thỉnh chuông, con sẽ nghe thấy điều chưa từng nghe. Không phải tiếng chuông thay đổi, mà tâm con đã biết nhìn bằng ánh mắt mới. Từ hôm ấy, mỗi tiếng chuông chú thỉnh là một lời chào với cuộc đời. Ý nghĩa câu chuyện: sống trọn vẹn là làm điều cũ bằng trái tim mới. Gợi ý thực hành: mỗi buổi sáng, hãy nghe tiếng đầu tiên trong ngày, tiếng chuông, chim hót, bước chân, như thể bạn chưa từng nghe nó trước đây. Phần kết: hôm nay, các bạn đã đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình trở về hiện tại nhiệm màu. Nếu bạn thấy podcast này hữu ích, hãy like và đăng ký kênh Hành Trình Sống Tỉnh Thức. Bình luận: tôi chọn sống trọn vẹn từng phút giây để lan tỏa năng lượng tỉnh thức. Và hãy chia sẻ video này cho một người bạn đang cần lắng lại. Chúc quý vị một ngày an yên trong từng hơi thở. Hẹn gặp lại bạn ở tập podcast tiếp theo.